我已走對道，暗從已看到。Ngày xưa biết đâu, ngày biết đâu, thiếu mô quy theo. Selamat malam semuanya. Saya ingin nói cựu ingin chọn. Jika saya ingin nói cựu ingin chọn nhau.因为时间慢慢打倒退ya. Segala sesuatu itu dijadikan jika pengalaman hidup untuk diri kita sendiri. Ya sebenarnya itu nyata ngaji tahu juga yang mana cho ăn sedikit jika mungkin mau jimjan aja mau jimjan ya udahlah. Jika juga ngsi jauh kalau ban hin gisi công to terlalu berharap aja udah. Nyinsen nungsi ngsi jauh terlalu berharap pada siapapun dia, siapapun orangnya. Jika ngsi ya terlalu berharap. Jin boyo jika terlalu berharap dia, segala sesuatu itu adalah kosong. Jadi nên kêu dia jika ada dùng jejak nulis dari piang dia kawan. Ni mua chi hiểu dia mấy có mày sa. Ni tu suji lâu gì tay là xả yang mana, tay là xả yang mana. Ini lah kawan. Kamu itu dipandang sebelah mata itu kamu ibaratkan kamu itu adalah tumpukan sampah gitu. Tumpukan sampah yang mana. Saya nggak HP droplet dia ngangkat cas. Ngay me untuk lihat pun saya untuk lihat kayak kehidupan anda. Tapi karena ngay kan hidup saya ini sebagai umat manusia ini, saya yang pernah hidup di dalam dunia ini dan juga saya mempelajari tentang sebuah kehidupan ini. Jadi ngerti ya sang saya dah. Saya nggak apa. Lihat dunia fana ini. Ternyata apa? Ngay sung siapa dah? Anto ngay sung choa dah. Anto ngay sung choa. Anto ba ngay mang phun min si yang mana? Mang đi ngay to dah. Ngay rồi nhìn lùi sang saya dah. Menanam suatu kebajikan, kamu akan mendapatkan suatu kebaikan. Mang dia song cho me. Kawan me yang kong kawan. Nanti me yang kong. Jadi token punya dia ngai chiao. Ngai chiao. Ngai sit hang đi theo đuổi yến. Kemudian ngay chiều ngay anto chin chit
pen juga jangan dah. Lalu yang mengucilkan diri saya sangat heran. Ngay heran dong beditnya dia yang mengucilkan kita, yang merendahkan kita, yang menghina kita, yang menghujat kita, yang meremehkan kita. Itu bukan mereka yang ada tali persaudaraan ya kan. Soalnya pak 最近的人的最困难最磨人的，最近的人啦，属于是个亲戚了，是个朋友了，是个兄弟了，是个姊妹样的。Tapi ngay bagi ngay dah mungkin pun dah. Ngay kau ni thằng đi kì bay kawan. Chen pu dia untuk pun ngay dia hoksip aja, hoksip. Agar saya ini ke depannya saya akan lebih mengerti tentang sebuah arti kehidupan ini. Dia tentu ngay sedikit, biết được ngay sedikit thôi. Ngayคนคิดตัวสาเลยngayคนcái dịch vụ của những ngayคนคิดตัวสาเลย kita tambah si bayau hiểu chứ kesempatan untuk bunki tambah ngay bệnh ngusir aja bệnh ngusir adalah dia khai lỗi gì sih apakah ngay itu tidak pengen ya apakah saya ini tidak layak untuk mendapatkan sebuah kebahagiaan apakah diri saya ini tidak boleh seperti mereka dan juga orang lain. Mengai lah kawan. Sebenarnya apa như một con ngày trong hình. Như một con ngày trong hình ada. Kemungkinan besar ada. Kita sakai belas asih ada mangkokongan Thai. Kita sakai belas asih ada. Belas kasih kalian itu belum tentu jiwa kalian itu sebesar dari diri saya. Karena ngai ya, dikarenakan ngai ada. Ngai itu udah dilengkapi dari jejak sang penguasa, sang pencipta ya Pak. Sehingga Pak apapun yang terjadi ngay hiểu melepas chiu. Ngay hiểu melepas chiu. Ngay hiểu này biong ko chiu kỳ liệu yo ngay bên này xiong kia. Ngay bên này nút kia. Nhưng mà ngay cái đã nhìn cái ngày họ sang thủ ấy nhìn họ sang thủ ngay chú hắn hay đã nhìn lưỡi vậy nè hắn hay đã nhìn lưỡi nếu mà ngay dưới nhìn xin rồi đó đã nhìn sim đã nhìn nổi sang à sẽ sửa trên nhưng mà nè trong ngay những hình nè trong ngay những hình được tin pu nhận ngay trả lũng chín những hình đó ngay bị khí cây à sang hai triệu ngay bị chỉ kiến đã biết tôi kiến với những nó thì trên này đó ngay bị khí cây rồi bị khí cây tùy chơi ya sẽ cái xong suy dân kia ba mẹ兄弟姊妹yang dah. Tapi selain aja saya itu sudah terlahir di dalam muka bumi ini, nggak itu menjalani kehidupan ini dah. Nggak hiểu sang tổ lịa xe cái đó, sang tổ lịa xe cái yang dah.
ngay chịu ấy kinh cổ lịa sang thùng này như là sẽ ngày nó sẽ ngày đó ngày mấy tiếng mày xá nó mấy tiếng kia hè mày thầy bà bóng mày thầy bóng dài rồi đó tôi kinh vui như đó nhưng mà ngày đó ngày dưới chợ hamo penderitaan hidup itu yang harus saya lalui, itu yang memang harus saya hadapi, yang sebenar-benarnya, yang sesungguhnya, yang mana, agar nanti ke depannya saya lebih memahami lagi, saya lebih paham, saya lebih mengerti, dan disitulah saya dapat banyak pelajaran tentang sebuah arti kehidupan. Malam semuanya. Ngay bề còn chuôn còn. Jadi theo sang ngay想来想去的，ngay想来想去用hin的，按多人ngay ti，按多人想法想ngay兩番的ngay幸福mình rồi. Tetapi ngay hiểu cái想法吧đó, tại ở bưởi thân đó cái想ngay từ ở bưởi cổ đó, ngay phun mình chịu, jin bưởi đó ngay dihadirkan di dunia ini, saya dihadirkan ke dunia ini untuk saya berinkarnasi di kehidupan yang sekarang. Ngay ba chính phun mình mới nhận nhìn ngay bổn sĩ còn phổ ý trong sinh mạng. Ngay mình masalah ngay sẽ điều chỉnh. Ngay tiga soal dia mana siang pháp untuk tujuh ngay. Bahkan ngay hiung chỉ mấy aja ngay giáo aja ngay Tuhan di chịu, ngay phân phối aja ngay mình lấy siang ngay Tuhan di chịu. Ni trong sinh mạng rồi nè. Ni trong sinh mạng ngay có ai bây giờ. Nhưng相信ngay juga mau pet ni yang. Nhưng相信dia ngay juga mau pet ni. Tapi ngay roda kehidupan ada, ngay kai roda kehidupan. Ngay kin komai dah. Kai kehidupan yang lampau terakhir lagi untuk saat ini, nggak itu henti ya, nggak ikin komai yang ini. Bahkan sampai nggak kehidupan pada akhirnya nih nggak terdomai dah. Nghe tu han chi tổ dalam cái nghe nổ xì lấy xiang đó, nghe tao bị nghe sáng thùng đó nghe tu han đi à. Anh tôi nhìn vào cái xiang đó, là biết nghe xiang đó. Nhưng mà nghe xiang đó mày không gì? Ngay thế họ lý giải liệt nhân sinh thế liệt dùng cái này sẽ cái sáng thùng rằng ngay所以ngay chỉ đó là như chỉ cái tất cả nan untuk pun ngay semua itu kita punya dia ngay hiểu melepas thật ra ngay trường án痛苦à. Tapi kita punya yang bertungku lewat. Dia pun ngai piong chiu khui hiyo dah. Ngai mau nai xiong cái.所以ngai đi được tới á. Nhĩ sĩ nhẹ nhị trị liệu rồi. Ngai đi nhị khai loại nhị trị. Như vậy sĩ đó nhẹ khai loại nhị trị. Kita punya dia nhị mới痛苦rồi.
所以你被死吧，爱跳爱juga ang hiểu liu nhí, ngay juga ang hiểu sống nhí, nhé xí ngay tên nhé xí đấy như tên ngay tên nhí xí rồi, nhí xí ba mình ngay oi, nhé xí đấy mình ngay oi, nhé xí mình ngay oi, nhé xí ba ngay liu tổ nhí rồi. Jadi anh tôi nhìn vào cái sống đó, nhưng mà nó ngay phân khơi phong cái nổ gì, ngay phân khơi phong ngay xăm khổ nổ đấy, ngay xăm khổ nổ có liệu xăm điểm phổ. Jadi dự tao cái chi đó, dự tao cái chi đó. Betapa hebatnya dirinya. Sampai mungkin udah lupa kayak daratan aja lah. Bahkan melupakan segala sesuatu yang udah ngaco kayak bekikai untuk ungai. Bekikai untuk ungai dah. Jin bui dah. Jin bui dah. Như mãi bông kim gì xí còn bông kim dạ bông kim tới tung rồi lah. Itu anggap an biasa ya. Daman dengan anggap an biasa. Ngay khi đó đó ngay lịa sang thủng selagi saya masih hidup, selagi saya masih bisa, disinilah saya menjalankan suatu perjalanan aja. Xin tôi nhìn theo cái anggap ngay cùng hải khung bây giờ. Xin tôi nhìn anggap ngay cùng出来bây giờ xích chịu bây giờ. Tapi ngay cùng như thằng kawan, ngay cùng như thằng. Ngay juga mesisan kong boy. Ngay juga dikarenakan ngay xích để lihat jauh. Tetapi ngay jejak ngay alung chen ada, ngay alung chen, ngay kehidupan yang sekarang dan juga yang akan mendatangnya. Pada sebelumnya dia ngay siu yo, ini satu posisi yang utama, ngay posisi yang siu. Jadi ngay lu jadi peran. Những cái peran yang ada, peran untuk menikmati dalam những cái sukacita yang ini bang intinya apa itu tempat aja, tapi ngay tempat apa itu, intinya tempatnya apa itu, tapi ngay tempat apa itu, intinya bunyinya apa itu. Tapi ngay tiếng ngay kinh cổ đó, ngay tí chịu, so với ngay dia sang thùng đó, ngay itu kinh cổ kayak tungku, penderitaan hidup hamdo, penderitaan hidup itu yang harus saya lalui. Ngay juga sit merasakan kayak kebahagiaan. Ngay xịt juga tahu tidak khai lọ đó, ngay xịt juga tahu tidak phân hỷ, cái phân hỷ thế yang trên phun cổ hay vậy,
cái chính phủ của hay đó tao kinh bụi gì đó chưa biết ngay họ ship nữa ngay juga mày đi hỏi như nó ngay juga mày khen như nó chỉ tao kinh bụi như đó ngay hiểu đi ngay hẹn này xả đấy ngay mười tháng phải tự nhiên ngay juga mau ăn họ tự nhiên ngay mười tháng phải tự nhiên ngay juga mau ăn họ tự nhiên ngay đi để tới đó điện thiên khảo ngay đó ấy kinh cô mày ra đó ấy kinh cô mày ra đó ấy kinh cô mày ra đó hiểu mày đó ngay tại đó cái mày đang ngang hiểu đi xong tao lý kinh bụi như đó hay còn ngay mua lấy tao lý đó khi mua bán trả nhìn hiểu tao lòng đó mày đó với ngay hiểu lấy tao lý đó chế làm một lấy cái để trả thiên gì đó Tuhan itu menguji umat manusia tidak akan mungkin melampaui segala dari kemampuannya. Cái thiên khẩu ngày đó cái hay còn cái mô bùn xìa đó cái đi ngay mô bùn xìa cái hiểu những khẩu ngày cái thiên hiểu khẩu ngày đó cái đi ngay bùn xìa đó ngay yang hiểu cô lên nhật gì vậy như mong sống xin mà con theo chân ngay cũng thuật ăn chỉ cái đấy vậy đó theo cái bữa như đó ngay siêu này được mà này chỉ cái đâu ngay chỉ cái juga ngay chỉ cái lời chỉ cái juga nhiều tiền đấy cái nhẹ nhị chi痛苦有变分析用啊，分析就有变假痛苦用啊。jadi sikawa hang lên gì tên gì có nhìn biểu lên thiên khẩu đó sebenarnya ngay si orang-orang pilihan ngay me orang pilihan maka thiên hiểu khẩu ngay me nabi ngay me rasul vậy đó cái thiên hiểu những khẩu ngày đó dưới biểu kịp đi ngày không kịp đi ngày hè này xả rồi nhưng juga ăn phun mình ăn phun mình chứ mà ngay như chả hầm ngay như chạy một tủ hạt đây atau jenis sin karena ngaji tidak ilmu Tuhan ini karena diri saya itu bekerja dengan Tuhan saya ini bekerja dengan jalan Tuhan saya ini adalah orang yang bekerja dengan Tuhan ini tiga thiên là biết đâu cái Tuhan là biết hết đâu rồi nghe bác bị xéo à đâu kiến binh gì đâu nhưng mà ngắt chín này ra ngắt bang mẹ bởi điện nhau ngay juga phân mình tapi ngay đi được đó let's say cái chọc đó chân phụ ngắt chín đó let lộ nhìn chân phụ ngắt bang mẹ let lộ như này đó mi hanya jong ngay nhìn ngay mi cùng cầm chả gitu sao ngay cầm chả gitu sao tapi ngã cái lộ nhìn sang hả đó chứ cái lộ nhìn đó thế lộ nhìn trong gì cái nhìn đó tapi ngã sẽ tụ thành nhìn nào ngã sẽ tụ thành nhìn nào ngã sẽ ngã chiều ngay mungkin dia saya nyisip langsung han pakai main một khéo đó ngay bắt chiều xé chẳng cái tụ thành nhìn nào tao kín bụi gì đó nhưng muốn ngay ngắt cái lộ nhìn này mày xài rồi ngay lộ nhìn đó orang tua saya itu orang tua itu semuanya adalah orang tua saya
muya lo yin deh, cueng lo yin. Keluarga kamu ada di mana? Orang yang hidup di dalam muka bumi ini itulah semuanya keluarga saya. Jadi kita punya dewa nggak si Sauliao, nggak si Sauliao, nggak si Siong Tau An Jan Hi yang hendak, nggak si Siong Tau An Jan Hi ya. Đi bữa ngay chiều ngay cổ hay đi lâu tóc xin nhau hình nào địa giàu ai nhìn này là cái son ngắt chín chín một nào ngắt chín chín là gì một bút gì to lòng này giàu ai nhìn bút gì to lòng này à nhìn này tapi ngay chiều ngay chỉ cái juga sih jauh berharap untuk kayak tahu lah untuk disinggung jika situ atau hocu atau faicu jika mengerti tetapi untuk kita pun jika hadapi sang saya dah jauh aja dia kêu tolong jika dalam arti ada ketian mau soi bu dalam arti ada ketian mau soi bu Tuhan itu tidak akan pernah makan tidur. Dạ như nó sẽ cái thiên hiểu khẩu như đó dính bụi đó đó kí tí tổ như đó buồn gì khai nhiệt cổ buồn gì cổ hay nhau ngày gì xin à ngay khi chả bận doang này như nào các bạn ngay khi đã đi nó lên như dari nó lên diu dari mô số diu ở diu phân số mô như nào ngay mấy chàng số đi như này đó hay còn đi titik yang terendah itu kamu itu akan dipandang sebelah mata dia ngahok sang thung ini ngahok jak filsafat kehidupan ini ngerti dah ni mo dah ni jak oi aja dah jika dia cũng jak oi sang saya nhưng dia相信mo ngay cũng vậy ni truy hẹn kỳ lui bên ni jak oi nhìn đó cái chợ phố đó duy hình tình môn đòi như nào ở địa phương để mất hi này nhở đấy thì cái mấy cũng phải với là các bạn nào jadi sama je cak proses ada jika proses tentang jejak kehidupan cái jam saya cũng chok malam ni ada heo ni cho jejak ni na yu jung na ni chon hi yu lui da ni dia mình jejak ấy còn đó ni truy khen như này hay ni chon hi mo như này nè cái ni truy mo chủ như này apa ya làm shit chịu sen chịu dê chịu quỷ trong hình này đó kadang ngay cái menguasai jejak do sang thùng như này ngay menguasai jejak sang thùng như này lihat chen pu dia fakta ngay hỏi bây giờ không phải cái máy sao đâu họ ni kêu go siha kung na ni apa ya lana na ni apalagi ni siang alung chinyang mo ni siteu he ni mo ni siteu da ni mui ja nya da ni pun si ki pun nya ja oi da nụ theo chết bật theo rồi nó ni truy yu yu ni walaupun ngai siteu da tapi hay còn ni shit chịu lo he ni khéo ni mua mai chi bày东西的你吧bị cái gì tay là xả đó hắn định gì ai còn cái thằng bị cái gì tay là xả đó hắn định gì hay ngay lù trên to lối ngay shit chịu mà sao cầm còn ngay ngay gọi thằng rồi sang hạ là họ thải xe xí mà nó thải xe xí mấy东西đó tại tập tôi nhiều để phiền nhân đỏ với bữa ngay họ sang thủ nhìn là đó nhưng giá ấy ngay giống thuê xe vô trên vùng ngay sẽ siêu ngay giống thuê xe vô trên vùng ngay sẽ siêu các khiêu gì thế đi tại tập con ghi mò các cô hình pun ghi lui
Cô hẹn pun nyi lui nhìn dia nyi tetap nyi kok dia. Cô jujung. Tapi lihat fohan kia chỉ hiểu dia. Kayaknya kan liang babung saya ni ya. Mui ali pai kan liang babung saya ni. Nyi mau itu kok kia boy ya. Hay còn các kan tu nyuk pun nyi nhìn dia tetap nyi kok kia boy ya. Mà tu nhục bên gì chứ là cái về chi bèo về đàn đòi đó tới ngày đó ngày lộ sức của nó chỉ các mấy còn lấy bây đấy mấy còn phẩm sòng này với à ngày còn lấy cung phìn với à những còn chu giống chu thùng kiểu giống kiểu thùng cái như mới như thì cái đứt mèo cả kỳ lý mãi xoay đâu cái lẽ trong hiện đã kiểu ngay ba môi dùng cái chả lại bác sĩ đi đúng với chỗ mày ngay mấy con mình như con ngay đó ngay terlanjur sakit hati ini yang kau nyongkong baik. Saya ini adalah orang yang sudah sangat terlanjur sakit hati. Ngày ba chỉ trong ngày chiều cái chi xí hẻo đó ngay dù mấy còn được ăn dặn thì tao chín vui như đó ngay đó saya ini adalah sebatang kara. Anda itu boleh tanya keluarga saya itu ada di mana. Boleh kamu tanya siapa keluarga kamu di dunia ini, semuanya keluarga saya. Di mana orang tua kamu? Orang tua saya itu ada di mana-mana. Ngay lộn như này đó, ở bí đồ chịu. Ngã ba ở bí đồ chịu, ngã mẹ ở bí đồ chịu. Giúp mình rồi mày. Giúp mà ngay bắt kiểu xoay cái thanh như này. Ngay bắt kiểu xoay cái thanh như này. Ngã ba ngã mẹ đó. Ngã ba ngã mẹ đó. Chính tỏ. Cái gì à ngay khi đó phát hiện mà cái bộ khéo mình đây chìm suy phát hiện là mang sự chìm suy cái bộ khéo đủ ngày nếu mất hàm có chín hiệt cốt liệu bắt hàm có chín hiệt cốt à ngay mày xa này không ạ ngay mày xa xí ngay mê cái dạ nhìn mù này nặng chút đấy mấy ngay mê cái dạ chỉ bay khung ngày đi cái đi nặng à chút đấy dính ở đâu ngay bùi lời dính như thế và ngay thải suy dính ngay thải suy dính nhà mày không gì ngay thải suy dính ngay bây từ đầu mày đâu xí mỏ đi được ngay bây phạm mày thiên khiêu ngay xí sẽ ngay thần nhìn đấy con ngay sẽ ngay thần nhìn nó kiểu sao xịt hỏi đi kiểu sao xịt thủ su thủ kiểu hỏi su đi đâu dịch phục vụ như này một thủ su Việt Nam Hàn Quốc gì phá một khéo như này ngay đó đúng ăn một lít thịt piang vậy apakah cái này như cùng ngay bề phòng sống ấy ngay chưa ấy chỉ xèo cái thầy tùng tặng ấm hết đỏ giờ đó ngay thầy tùng tặng ấm hết đỏ giờ đó Tuhan cinta nhìn hidup ngabu kah ngay sih dari môi như nữa để mê thiên khẩu dựa thiên gì đó ngay khẩu ngay chỉ cái tấm giả mê thiên khẩu ngay khẩu ngay chỉ cái tấm giả khẩu đâu kính bùi nhật
ngay chiều ngay chẳng ai chiều chiều tôi kín vui như thế đó ngay mấy cái nhìn ngay mấy cái phẩm thủy ngay mấy cái nhìn ngay juga mấy cái phẩm thủy你们来吃药的，还打到人干的盘案呢？吃药的东西的，还来打到人干的盘案呢？你还按到上些个门的上些，还按到事情呢，还低嘅還係門啊，睇列世界啦，生個人類生世啦，兩班對於人類啊，兩班幾個處處幾個來歷嘅人員，成個咧都咪ngay bị變態話樣嘅啦。ngay si hậu si ngay si sese dia penjak anak yang terbuang ini nah penjak anak terbuang ini nah katanya anto teto dah hamdo tidak kasih sayang này mà tapi ngay sih nah đây ngay phản thiên phản thị à ngay ba hàng này phản thiên phản thị à như đi mà con có như sang đi đang ngay sẽ cái thành như này apa cái ngay còn hỉ chín ngay apa kong hijin ngay tu meja nhìn rồi này cái lò phù đó ăn ở đó hắn nói cái gì lò phù ăn ở hắn nói cái gì chú giống rồi đó hay chú thùng kẹo giống rồi đó hay là kẹo thùng cái kẹo giống rồi đó kẹo giống cái gì đó cái kẹo đó hay là thùng cái gì tới ngay gì nào ngay đó pun cái chấp gì mua rồi nhìn sehingga tu kin punya ngay juga he mi kok andil juga nhìn tu ngay juga nhìn dah mungkin nggak manfaat thai untuk pun kiosah ngay kok như thằng kawan tu ngay bị gì đó đó hắn ấy phản on à nên ấy phản on thay liệt giống cái này sang thủ cái sang sẻ nếu mày còn phiền nhỉ nhưng mà kiosah chiều ăn adil untuk pun kiosah tapi jika keadilannya cuma untuk pun ngày nếu sao si khổ nhiều à xe nếu sao đó thủ su đều văn ngay mấy cùng dạo ấy phải ký chung chuột ngay đó ngay hiểu bên chặt nhìn là xin ngay tán phá bên nhìn này nhìn ngay tán phá bên nhìn nếu sao si tán phá bên nhìn rồi ngay si dari ngay tán phá bên nhìn à ký chung liệu ngay ya ngay cầm segi itu yang pertama ngay cầm segi ngay losit của những thằng kawan di dunia ini ya di dunia ini saya tidak ada kata-kata kualat karena saya menghadapi dia jejak kehidupan ngay chiều ngay juga
apapun dia, ngay thùng hủ đó, ngay sẽ sẽ ngay tù cứu xoay à, cứu xoay đó ngay tù bộ, ngay tù ông chồng cứu xoay à, cái miệng sử dụng, mungkin kita salah, ăn họ, phải ngay cái chỉ siêu ngay shit, xong nếu thiên tàng phun siêu nhìn, sao đấy đó, ngay shit, xong nếu thiên tàng này đây đó, xong nếu thiên tàng này, phun siêu, shit cha, thông qua, cái chỉ siêu đó, ngay shit terang kan dia tahu, bahwasanya ngay juga ini. Tapi tao chít cái chỉ hiểu đó, dia lọ hẻo đó, dia tiện nằm đó. Mang đi ba ngay đi được ngay posisi đó, để thấy giả thiên gì hả? Thiên gì một giả dân phun. Cái sao đi trong đó đó. Chú hướng thì gì mà cái gì phụ phun chú hướng thì gì mà tại vì ngay sau ngày chín cái chỉ sau ngày bảy ngày ngay tập xịt đó cái chỉ sau đó ngay sau ngày chín ngày bảy xịt ngay chút xịt đó hay cháu sinh ngày bảy mình đã xịt đó ngay chút xịt đó ngay juga nggak sih jauh kita saling pandai untuk lay tungai nggak sih jauh juga untuk kita saling pandai dia Cito untuk yang mana kehilangan ya. Tapi ngay tidak ada ngay cái perjalanan hidup ngay cái sang thùng ngay kinh coi gì ngay từ ở vị thân ngay trước từ ở vị thân ngay cầm xe tổ kita sẽ hiểu trong đó ngay những chi tiêu của tụ lấy con đò tàu thật phun chặt này sang sẻ mà những gì giàu như vậy địa sang thùng ba ngay kín còi nhìn ngay kín có ngay hẳn có còn lý chặt địa sang thùng rồi đó ngay tu tùng chọi đây đó dịch phù liên thông khủ được bên này có được bên này hăng sinh ra uốn cả mông tuấn hết đó cái gì hẻo đó cái gì hẻo ăn tôi chín thịt ăn tôi phèn nhiều nên kêu tao kinh vui như ngày dọn gì chi này đó tao kinh vui như ngày dọn gì chi nè ngay vừa ăn gì nó ăn gì như nào đó ăn gì bà cái đó nhà ngay chiều ngay cả cái dê lò đó xương dây tiểu aja ngay tiểu xuống cái dê lò makanya wajar sewajarnya kan jika lay menganggap jika tu memandang jika menganggap jika lepan ngay situ dia các mấy cầu untuk pun ngay lấy thịt lấy heo phổi lấy mu phổi thì khai sáng dậy mà leba thì khai họ ship untuk pun ngay ya họ ship disitulah saya akan mendapatkan suatu pelajaran yang sesungguhnya yang jadi kayak pelajaran di bidang
Jadi bedanya saya ini dititipkan dari sebuah rahim, dititipkan dari sebuah rahim untuk hadir ke ke muka bumi ini dan juga menghadapi kehidupan, menghadapi sebuah kehidupan maupun rintangan ataupun cobaan. Ini kayak hawa sang thùng嘅經過啦，sang thùng嘅經過啦。Ngay itu kayak lo jengang titisan. Saya ini dititipkan di dia sekaya. Saya ini dititipkan. Saya lihat sekaya. Ngay những sự tại dân phụ này, những sống sinh một con. Ngay ăn sầu tại đó trong chỗ sao trong này, như tới sao cũng lại vẫn hiếu thị gì mấy. Để mà nó xin chỉ chết ngay mang tí gì. Bahkan toksin aja nggak Tuhan baru nyentasi aja Tuhan mau nyinti. Toksin aja baru nyentasi aja Tuhan mau nyinti. Tetapi ngay sung sin dah manusia ini berbuat segala sesuatu. Di balik itu Tuhan yang menguji diri kita. Kalau Tuhan itu berani menguji kita karena dia itu sudah sangat paham bahwasanya kita ini mampu untuk melewati segala sesuatu ujian dan juga cobaan. Ngay makanya ngay chiều ngày 16 ngày 7 kiểu ngày 7 hết ngày 7 chả chiều chả痛苦rồi nè đây bây giờ là đi cái so cái những cái này tạo vào cái thằng này như này cái so cái mong muốn gì kia cho nhỉ đi cái so lại nó bị cái gì ngay bị cái kiểu sai khẩu vào cái thằng nào như tiếp nghe từ một trận ngay bị cái nhìn ngay lột xích được cái thằng em bị cái nhìn nhìn bị rồi đó như vậy chỉ khi cho tận hidup ở đó ngay nhìn bị sang đó ngay bị gì đó và đến dụ khi sửa đó tao nào jadi hay còn cái nhìn đó hay còn kỳ bộ cái sống khoái về khẩu xỉ ngay cái cháu xỉ này đó chính xác tại này kinh ra lấy dạ chính xác dạ bộ chủ cái xăm sai cái chín đó tapi ngay ba mau du trận nhiệt ở phiên nhìn ngay mau du trận nhiệt ở đó ở phiên nhìn ngay juga mereka menghadapi gitu sah tapi takin punya dia ngai ai si tau sin ngai si dah tau sin cái tau sin dia ngai si dah cái ship di tempat dah mungkin badai ngai si tau cái si yo nhìn ai si aja chả alasan hay có mau chả alasan những nhiều si dah ngai juga mereka ai juga niat ai pin tapi ngai hiểu menjelaskan jadi kayak kronologis. Ngai hiểu menjelaskan jadi kayak kronologis. Tapi intinya adalah kalau ngai itu udah dirugikan orang lain. Ngai sih itu sebenarnya mah ngai itu boleh dikatakan orang itu boleh mengatakan saya itu membohongi dia ataupun menipu dia. Tetapi ngai juga kayak masalah juga yang tidak pernah dia mengerti ya. Sehingga ngai jelaskan begitu. Yang kalau kamu itu kalau saya tidak pikir-pikir mati kau ya.
Ngabang, kalau saya harus mati di tangan kamu, apa boleh buat nih? Tetapi yang perlu kamu ingat itu, saya ini tidak ada unsur niat-niat buruk ataupun pikiran-pikiran seperti apa yang abang pikirkan itu. Saya ini tetap bertanggung jawab atas segala pekerjaan saya. Namun kasih saya waktu untuk menjelaskan supaya abang itu ngerti. Meskipun ini bukan urusan abang, ini urusan saya dengan orang lain. Ngay juga tunggu juga, Pak. Ngay juga tunggu. Ngay ada siapa masa oi ya, masa oi siapa? Kok mereka tahu kamu kerja di situ long? Ngã phân vô người thằng, ngã phân vô người thằng. Cô la lý đi ba, chân phụ khơi bệnh cái liền chân phụ xịt ngày xịt treo. Chân phụ khơi bệnh cái liền ba xịt ngày xịt treo. Nghe ba hiểu chỗ cái lũ. Saya tidak akan pernah melarikan. Saya tidak ada unsur niat buruk. Jadi di sini saya bekerja di sini untuk menutupi dari segala kerugian. Tising tiba kalau ngai pun kasat si tiao panang. Sehingga li thong cara ngai codo juga mau hasil. Mau hasil tidak hasil lu mau ngai langsung kem siu kalau ya li thong cara. Nhìn bữa đó đó. Saya juga thật pun相信您juga an苦的。Tapi lihat Pak, di luar ngai dugaan ana, di luar ngai dugaan. Tapi cái bệnh lý sợi ngay chế chiều chuẩn bục khawa đem xong ao juga an thana hina. Cái mấy công sĩ cái oi thằng xe, chế sống đói à. Ngay cả bắn cái lũ bơi thôi chứ chẳng họ cái một cả. Ngay cả bắn những cái liệu thiêu bắn à. Cả bắn những cái liệu thiêu bắn này sao cái. Ngay nữa ngay tất cái kẻ phụ môn này chọn cái lùi. Tapi kan nhìn ba mo cả chỉ cái gì cho. Chỉ cái nữa cái hiểu xong là cho. Mang đi mẹ là cho cái chợ hi bún lấy cho. Để sehingga tahu sini ada. Ngay pun kan takkan mau dùng siêu. Tapi ngay chiều ngay juga mới pusing đấy jangan sáng xe. Ngay mới liệu man mấy cũng mới pusing. Ngay chim cái solusi. An tôi nhìn ngay khẩu thiện. Xin tôi nhìn khẩu thiện bahkan dari ngay hung thì ngay jauh ấy chỉ mới. Ngay khẩu thiện mỗi nhìn hiểu bông chủ đồ chít cả. Ôi mấy ngay langsung cả theo cả con lihat theo cả dah. Lihat theo cả. Ngang bos điều tolong ngay dong. Ngay dù lý xăm theo lui. Cường họ vậy. Tapi dia saya cho họ pun ngay ngang khỏi gì juga. Khỏi gì. Ngay bởi mình như kecewa ngay không. Như dia cái chi siêu ngay hầm cái phun chặt như nào như cái chỗ khủa mungkin này còn chỉ có một cổ chút đấy ba nhìn các đi rồi dia lihat yang như này pin sang cặp bè hết đòi đó ngay sampai kilo pun kilo ya si theo bàn còn ngay nút rồi ngay mua lui ya cái DP mua này lui ya ngay nạp pun kia kiểu kia bỏ miếng cái xe photo su ngay nạp pun kia sampai ada ngay xe photo lo SMA aja ngay đồ hành môn nạp lui mừng lọ phò kéo giống ngay à kéo họ cái nhìn
ngay chỗ ngay nhìn juga hay còn lại còn đồ ngay nhìn phải wa ngay chỗ juga mày là muốn phải là ho kemudian ada ngay mulai ho mai các cái bahan untuk lấy puncak dari sang saya ngay gak ada ngay mufid gak ada liang theo pan keo ngay keo cầm tin resiko gì nó ngay keo cầm á ngay gak ada ngay mufid liang theo pan untuk mai kan cara mai bu cara mai pak mai bu cat mai cái clear mấy đùm pula ngay mấy đâu kéo ai để lượng theo bằng ngay cả đấy ngay một việc như xong ấy cái một số ai cả ai cho à như cô chỉ như cái tại nào ngay tu udah ngay mày lui như nè ngay đâu khiêu như nè ngay xong nó đó như nhìn lấy xong ngay cái pun cara ngay tu hiểu terima kamu na ngay terima cái cả phụ muốn ada ngay juga cái cả phụ muốn untuk menutupi kekuncian yang ini tapi kita mau xong ngay cái itu kêu cầm sát à ngay kêu cầm sát à kawan sehingga tahu sih nana kita selalu chim ngay à kita tahu sih lấy chim ngay à ngay menghadapi gitu soal ngay cũng chịu cái thằng ngay juga coba sih ya ngay juga coba sih ngay juga cái những số sinh juga anh bị trong cái ya kawan ya karena dia kayak hamu jika những cái nhìn này đúng gì ya nhìn đúng gì ngay sih ham ni song sin ngay karena lihat kan ngay kin ko me ni kan ching do aja bro ngay kin ko ni ching do sehingga kita selalu serang aja boncen ngay chỉ do dia là manin ho đâu menghadapi semua ngay kalian nggak tahu kaku ini jangan samtiau ngay cả đấy ngay một phi lượng theo ban sih ngay tebus dari samtiau ngay cả phó đó ngay cả phó ban ghi samtiau ban đầu ghi samtiau ngay một phi đó ngày này biang bún cái phó khi đều bữa đó phó chậm chọn hí cho giảm mình nè để biết ngay bảy giang mấy còn là mất bảy giang dalam arti itu puaskan hatinya apapun bentuknya itu alasan apapun Lenin kan juga mày gì sih còn mày còn do istilah dalam arti itu dirugikan ngay juga paham saya ini sangat paham dengan apa yang mereka katakan itu ngay sih chính phun mình kawan nhưng mà ngay đi rồi đấy jadi ngay bah hiểu puaskan cái hati kalau saya tidak pikir pecah pala kamu ulung gitu kalau memang saya ini harus mati di tangan kamu itu saya juga mau ngomong apa lagi ngay kan tahu isi đâu pintu itu udah satu ya bro ya ngay với năng bro ngay đó merintis mulai berdikari ba ngay michungnya rasa thai punanya ngay michungnya rasa thai punanya na bro
Ngai mulai merintis berdikari hanya menggunakan keberanian. Ngai jungliong bantun thofong chona dah. Jungliong bantun hikai ka bengkel untuk merintis. Jadi hal-hal yang wajar aja yang ini. Karena apa? Ngai me anto dukungan dari cincici moya. Ngai me anto dukungan dari cincici moya. Bahkan jika tidak masalah aja mau juin pulsi untuk menyelesaikan jika masalah. Mau juin pulsi untuk menyelesaikan ngai masalah. Ngai masalahnya ngai pulsi hadapi semua itu. Karena ngai mai. Karena ngai đó cầm xích nhau ngai jam đó ngai cầm tâm nhau ngai hòn à. Ngai lui bên nhìn cái chạy hết liều theo xăm theo đó mới còn xì theo bắn. Untuk dịch theo đó ngai chỉ đó ngai hắn dia bici mà. Ngai Tuhan dia bici mà. Kan nya kehidupan ngai kehidupan itu berbeda bro. Nya kehidupan karena kamu itu mungkin ada kamu itu sudah dapat modal dari orang tua kamu ataupun keluarga kamu yang mendukung. Kalau saya ini dari siapa? Saya memperjuangkan hidup saya itu berdiri di atas kaki diri sendiri ya, melangkah di atas kaki diri sendiri. Karena kita ini mempunyai jalur kita ini nasib yang berbeda, takdir yang berbeda. Kalau ngay jiu ngay hiểu tolong nhìn. Kalau ngay mau ba, mau nhìn hiểu tolong to ngay. Disinilah yang membuat jadi catatan hidup saya ini semakin hari akan semakin keras. Semakin hari diri saya itu bukan menyombongkan diri. Diri saya itu bukannya mau sombong. Di saat itu saya terpuruk. Saya tidak punya apa-apa. Saya tidak mampu untuk menyelesaikan segala sesuatu, dan juga tidak ada yang hadir untuk diri kita. Ngay ba phút mình đều kawan, ngan phút mình đều. Jadi kamu jangan bertanya tentang siapa orang tua saya. Di dunia ini orang tua itu semua orang tua saya. Jangan kamu bertanya tentang siapa keluarga saya. Semua itu yang hidup di dunia ini semuanya adalah keluarga saya. Keluarga saya itu siapa yang sesungguhnya? Saya tidak mengerti. Saya tidak mengerti tentang semua itu. Ngay juga si sống thổ phóng tổ. Ngay si sống thổ phóng tổ. Bởi vì ngày mây còn leo. Các ngài mây còn leo. Karena ini nusi mau jak jan phun na. Mungkin nyiru sama, với thông sĩ như na. Mungkin untuk penyiru sama với thông sĩ như nào. Tapi ngay đó hắn hiểu menghadapi. Ngay jalung chin lah hắn hiểu menghadapi. Ngay juga mesti tuntut telanjang. Jadi bang Tomai na. Tomai, karena ngay saya ini memanglah adalah orang-orang yang menghadapi jika filsafat kehidupan ini. Ini komen ni kawan. Ngay ba mấy chăng? Ngay mấy chăng? Jadi mấy chăng? Cái bây ngắm một phút bên kẹp chéo aja kan tu mấy chăng? Ngắm một phút bên kẹp chéo aja kan tu mấy chăng? Ngay juga ju hubungi keluarga. Tetapi ya lain dulu, lain sekarang. Sehingga mungkin punya dah siapapun dia yang mati,
ataupun diri saya yang mati, saya tidak akan pernah merisaukan segala sesuatu. Disinilah saya banyak belajar. Saya banyak belajar sebagaimana diri saya ini mendapatkan sebuah ilmu. Ilmu ini, kadangkala ilmu ini jangan kita anggap enteng ya. Jangan kita anggap remeh. Di dalam sebuah keluarga, di sini yang perlu kita pikir. Kalau orang tua mempunyai 4 anak, anak yang pertama itu adalah orang miskin. Anak yang kedua, dia bisa mencari dan juga sering mengirimi untuk orang tuanya. Orang tua itu akan seringkali untuk bertanya, menanyakan tentang keberadaan, kabarnya anak yang kedua ini. Sudah makan atau belum, begitu ya. Tetapi kalau yang si miskin ini, dia akan masa bodoh. Kenapa? Karena tidak ada sedikit pun, sepeser pun untuk memberi pada dirinya gitu. Apalagi diri saya. Leba anfun minyak kawan tentang kehidupan. Dia salah mengatakan. Ni đâu xa đó, untuk càng ngày còn nhìn lùi răng sẽ đó, sang thùng chơi liệt xe cây đó, nhưng mà ai còn liệt nhoi bèo, liệt xe cây đó ngay pan siêu tentang jejak filsafat kehidupan ini nak. Ngay mới còn phên nhẹ kawan, nhớ ra ơi được mất sống nhớ ra cái đồ hành đi, ngay ra ơi được mất sống ấy cái đồ hành đi, ngay hiếu thì chỉ mày được mất sống ấy đồ hành đi, ngay tí siêu. Ni kêu dia tetap ni bunyi konmo. Ni kêu dia ni tetap le man ni bunyi konmo. Ali dia ni dia chen pungai de kon chiu ah. Ali dia ni dia chen pungai kon chiu ah. Ngai kon po chiu ah. Masa ngai mo bersih pergi ah. Masa ngai mo bersih pergi hai ko ngai mo bersih pergi dah. Mungkin ba tok ngakeng dah thật như vậy là nah disinilah saya naik kaji sampai juga perlu kita kaji. Kalau kita itu dulu kita itu mendirikan rumah di atas puncak gunung. Saat itu mereka itu banyak kawan-kawan kita, keluarga kita, semua itu mengatakan mereka itu adalah saudara saya. Itu adalah keluarga kita. Yang ada. Tapi Taukin punya kawan. Taukin punya dia orang Jawa yang menyelesaikan ngakai masalah. Orang Jawa itu menyelesaikan masalah saya. Ngayu kaudian, anto nyin ngai kaudian. Sebenarnya tahu sinpa, sebenarnya saya itu udah hokongnya nyawa saya itu di atas tanduk kayak mana. Tapi ngai dia, ngai juga cito, ngai sungsin. Jadi percaya
Tuhan itu menguji seseorang ataupun menguji umat manusia itu di atas kemampuannya itu. Dia baru berani untuk menguji dirinya. Cái thiên hiểu khẩu ngay đó. Nếu mình còn nó con. Nên kêu cái thiên hiểu khẩu ngay đó. Nhưng mà đó kỳ hiểu ti tết tổ ngay đó. Ngay bùn sĩ khâu lia cái masala đó. Ngay bùn sĩ đó. Hiểu tùy phù lia cho sĩ chín à. Ngay hiểu bùn sĩ tùy phù. Karena ada sih kebetulan, Pak. Ini kalau dibicarakan, ini tidak masuk di logika aja, Pak. Selama kaji sih ya udah, ngay lah. Memang diselesai. Lu nggak an kebingungan, Pak. Sebenarnya kon ngay cái bukai lip sih nggak an tenahin, Pak. Ngay sit kỳ đầu lui bên cái xì thiểu pan à. Xì theo pan ngay kỳ lui bên nhìn à. Cái mỏ lựu theo pan à. Cái mỏ lựu theo pan à. Ngay tapi ngay kỳ lui bên kỳ bên xì theo pan à. Ngay xong rồi liang cái cassette mình liang ở đây đó. Ngay juga kan nó đó ngay bề sắp đôi à. Intinya ba cái một cái ba hiểu chút chiều vậy ạ. Hiểu chút hết cái một cái hiểu chút hết. Ngay ba hiểu cho thiệt môn này sáng sẻ vậy nè. Siêu mui đó. Siêu mui dah. Semua itu apa yang kita rencanakan, apa yang kita pikirkan, cái chân phu ba, chân phu dah. Đâu lâu dịch khay đâu, đâu dịch khay đâu, di sini kong permainan ya, kayak permainan ya. Saya ini yang dipermainkan. Permainan tuh, permainan itu saya lah yang dipermainkan aja. Tapi ngay bị keng aja ngena. Ngay bị keng karena ngay saya ini tidak akan pernah lari dari kenyataan ini. Ngay bị keng. Masang itu bekeng dia. Masang itu bekeng dia kawan. Chứ vừa ngay đó, ngay cầm xít nhoi jam dia, ngay cầm tam nhoi hon. Segala sesuatu itu dari jika masalah, saya tidak akan pernah lari dari sebuah kenyataan. Ini siogi aja. Ngay gadai mau fit yang thiếu panah. Như sao vậy còn? Như sao vậy còn? Sony hoang như sao vậy còn? Tôi còn cái con karma sáng sớm đó. Như sao vậy cái con karma sáng sớm đó? Cái chung phụ nhỉ? Một mình nó là. Như một cái con karma sáng sớm đó. Như đó mới bagian dari dia kayak Tuhan yang sáng sớm. Moju nhìn pun như chạm mandat ở sáng sớm đó. Những siêu cái con karma sáng sớm. Người bình thẳng. Đó. Nhưng mà bông thiên phụ đó. Như một cái con karma sáng sớm. Chứ ngay đó, untuk ngay đó bukan masalah untuk masalah karma. Ngay các bạn untuk menghadapi jika perjalanan hidup ini nak. Ada manis, ada pahit. Ya. Juga thiam juga phụ ya. Nhưng một cái con karma xong. Từ những cái con karma xong sẽ như bông thân phụ như sổ đi vắng đó. Thuê nhà tiểu nhà mẹ. Tiểu nhà mẹ chi à. Ya con karma. Karma tiểu nhà mẹ. Karma siapa yang menyebut tentang jika karma? Nhưng ngay karma, nhưng ngay di lo karma, kita masa pun nyicap mandat. Kalau nyi anti ngay di lo karma ini. Jangan saya.
karma bui lai ngay phải chu bui lai nhị tiết ngay phải chu bui lai thuê nhỉ điều gì nha mấy chi à nhớ mà băng cả thùng này nhớ nhớ giàu xin cả xin nhớ nhị ba mang bún gì mang hạt bị chung ngay cái gì đó bà đây nhỉ mungkin như sầu lúa ngắt điều nhà mấy à ngắt điều nhà mấy chi à nhị bún gì hay nhị bún gì đó nhị bún gì mang hạt bị lia giống hay chung ngay à lùng chín giống đó polisi tay lấy giống đó xỉn sao như đó cái sọp bên này này là muốn là cho đó như nào mẹ à lấy sọp bên này này là cái khâu thằng nó bao như nào ngắm cái khâu ấy nhưng mà xoay à nhà cái gì hiểu đó ngay hiểu phụ như đó đầu tiên bây giờ đó ngày một phụ như đó ngày một phụ như sổ nỉ hoàng à như còn ngắt xoay à như sổ nỉ hoàng đó như sổ nỉ hoàng đó như cái còn ngắt xoay à như một phần gì bằng hạt bị cái kenyataan hidup ini nak ngayon inang như sổ nỉ hoàng đó như một phần gì bằng hạt bị kenyataan hidup ini nak như ông thầy chỉ bay à như còn thầy chỉ bay như còn biểu nhà mi chỉ à nó thật sự không nhiều là nhiều đó lari je cái kenyataan hidup ini nak chung nhiều chỉ bay biên sổ nỉ hoàng là những xưa lihat komentaran đó nhiều đó ngày đó xuyên ngày mi chung như thầy sĩ phụ vậy nè từ ngày hay còn ngày hiểu chung chung là như thầy sĩ phụ vậy nè cái làm sao cũng chọ từ ngày cho đặt thầy sĩ phụ vậy nè nên kêu đó ngày chung như những hiểm Malaysia ấn định lục xí men cung à như còn kiểu nhà mê chi à ngày chung như sổ đi hoang đó hiểm Malaysia ấn lục xí men cung à như thằng chi này còn ai bay đó hàm cái chi xí khéo à lý kinh bây giờ đó ngày mua nhau như mày xa ngày mua nhau như mày xa đó bà xa đó cái giống là sạch thiêu à nó giống là sạch thiêu à mình phê ngày mấy cậu hình như các bạn mấy thầy bằng cà lì má đấy gì chứ là có tay đi cái cái bây giờ sang ngày chiều ngày hôm sau là ngày bên cái hiệp đều thật phân hiu mà đó mấy thầy bằng cà lì má cho cái tôi bị cái gì à cái chứ không còn cái kìa nhưng mình nói ngay cả như cậu xèo vậy ngay clip anh kiểu đó mà sao cũng sẽ là con ngay nhỉ liền cái keo cả mắng à ngay cổ đi bơi à bằng cà lì má cho cái tôi bị cái gì à ngay tôi chụp hay gì như nào kính bây giờ xía cho cái tụi mình vậy chăng mấy cô như dạ sọ đi hoáng như còn ngã say à thuê nha tiểu nhà mẹ tiểu nhà mẹ chi à nha nhưng chi bay à như sọ đi hoáng như cầm song ai clip ở đó ngay còn nhân nhớ cái pháp律cái tàu hẹn ngay còn như cổ chút này thải chi bay với cổ chút này tiểu nhà mẹ chi bay à tiểu nhà mẹ à sọ đi hoáng tiểu nhà mẹ chi à nhưng mà saya thuê nhà có chạy dần đa má vậy như hắn mua quần gì chú ly như nào nhưng mà cho ngại lồng chiến với có cho ngại lồng chiến hà đã bị cái đâu nhấn mới có cho ngại lồng chiến nhưng hà đã bị cái đâu nhấn thuê như cái phân bây giờ như cũng cho này như nào mà sang ai mua quần gì đã bị ấy thay bằng cả lima ra ngay
hai pangkalima aja kan pun hadapi ya bengonyi ngai tahu sin aja kan jin kin satain lah ya jangan dum becawi ya nyawi kau chen pun santo agung ah sebenarnya tahu sin ada tukin punya ngai musik pona tukin punya aja musik pona ngai tukin punya dia ngai han musik pona nhưng mà kali dia một kali litong một kali dia ngai kem chiu ngai untuk tebus ngam một việc là xăm thiểu ngai tebus ada jadi tahu linya dah terus kita pun ngai bantu sebenarnya ngai ai còn đó ngai yêu cầu điểm ngap penju untuk meminta aja kayak kemurahan hati yang kadang ngai juga menghadapi aja kayak masalahnya tetapi ngai cũng sang karena kita ya maklumlah ya maklum ngai masalah sebetulnya ngai masalah kadang kan ngai kan ya kita akan merasakan ngai juga udah cukup berusaha nhưng mà ngai kan soi chin ngai juga yêu chin chỉ vậy ngai yêu chin chỉ vậy tetapi sebuah itu hampa ya ngai tuh gini punya ngomong ngai musik pernah ngomong ini ngai juga ngai trường ngai benar Mufid juga tuh mau ada Mufid juga mau ciu dong ngai si megolnya itu ikat tekanan kawan ini bukan tekanan hidup tapi ujian untuk diri saya saya dan buka tuh level kedua ini có modus không bermasalah Sony ya tapi saya ini sudah cukup sangat berusaha saya tidak pernah meminta dengan diri Anda ya saya tidak pernah meminta pada diri Anda saya ini juga tidak ada ngay juga mau mấy cái như thôi nhiệm tuần nào sợ ni hoàng ya ni kita ngali gimana ya nhưng mà ngay đi như vậy phải phiền thật bong này như nào saya ini berani memohon dan juga meminta itu orang-orang yang terdekat orang-orang yang pernah saya kenal bukan pada diri Anda sampah kamu itu sampah ngay mê cái những cái thổ to luôn ya ngay juga những cái thổ con kỳ đó xăm gì theo lũ chít theo kỳ đó xít theo mungkin hanya kawan hiểu tolong aja lihat baca channelnya untuk ngay máy phần tapi nggak apalah cái siêu này còn gì là ngay hiểu selesaikan ngay masalah lihat ngay masalah dia pun ngay selesaikan chill dia ya ngay chỉ đó dia ini sangat ujian yang sangat luar biasa untuk diri saya lah. Ini kayak ujiannya
anh thầy juga lúc ngay juga demikian kan ya, ngay juga demikian, ngay juga Cido về thật vun đường lari dari kayak kenyataan ini ngay nhiều những cái lùi. Saya tidak akan pernah lari dari sebuah kenyataan hidup. Kayak konsekuensi ya, apapun yang terjadi, kita berani berbuat, harus berani bertanggung jawab. Zaman còn đó, chỉ cần cầm xít nhau ngay jam ya, cầm tam nhau ngay hot. Karena nyido sabi ngay posisi ya. Kalau nyido sa ngay posisi dia nyido sabah, mang có đến hiểu chung ngay nhung hình alung china. Nhưng mang có hiểu chung ngay alung china. Nhưng mấy con phải nhẹ các bạn. Ngay bớt mày keng như bởi mày, saya tidak akan pernah takut dengan siapapun. Karena diri saya ini, saya bekerja dengan jalan Tuhan. Kalau diri saya itu dirugikan sama siapapun, saya tidak akan pernah merugikan siapapun. Saya ini bekerja di dalam jalan Tuhan itu, saya tidak akan pernah takut. Saya tidak akan pernah merugikan siapapun. Kalaupun diri saya itu dirugikan sama orang lain, saya tidak akan pernah pikirkan semua itu. Disitulah kehebatan diri saya. Karena saya ini bekerja dengan jalan Tuhan. Nhớ bị cái con Với vừa ngay đó, ngay hang出来 lùa đó, mungkin ngay cũng 出来 被ăn sầu cầu đó. Tapi tuy nhiên ngay hang 出来 sang thủ đó, ngay mau phiền gì nè. Ngay mau phiền sao đó. Ngay mau phiền sao đó, ngay bah mempertaruhkan segala sesuatu. Saya berani mempertaruhkan segala sesuatu. Saya tidak akan pernah untuk membohongi dan juga membodohi siapapun. Karena saya tahu di balik semua cobaan ini, saya mengambil sebuah hikmahnya. Saya mengambil sebuah hikmah. Disinilah tantangan hidup untuk diri saya. Ngay demikian lah, kalaupun diri saya harus mati di malam ini, saya tidak akan pernah takut. Ngay chiều ngày đó, udah cukup sudah saya mempelajari suatu pelajaran. Karena kita ini mempelajari suatu pelajaran itu berdasarkan dari sebuah keimanan. Ini juga iman ada. Ngay iman kêu thầy. Ngay pun saat ada jangan nuntut untuk dikai masalah. Ngay udah kêu lewat. Ngay udah kêu aja hari pun enggak pian. Ngay kêu đó, hari pun enggak pian. Ni sống nghĩa chứ. Ngay si mi mua rencana gì nữa. Ngay mi mua rencana gì nữa. Kadang ngay si mi nganin juga. Tetapi lihat ke keadaan yang hang doa. Ni dah mana? Ni dah mana ini kau dah? Ngay juga yêu berusaha khao thiện. Đâu xin nè, ngay khao thiện mới nhìn khao thiện chính đó nhìn nè. Lili nguy ngay juga khao thiện gì? Santo Agung ngay juga khao thiện gì? Bahkan cinta lebih dari kasih saja nè. Semuanya dah. Ngay muốn lihat theo cả. Ngay tetap selesaikannya kayak kerjaan. Jangan tahu yang tekan ngay terus itu cả định saja tekan ngay kita polisi lah ya.
tên polisi đây kawan. Cái thịt của nó chả kira saya kau ngắt thằng nào bảo aja ngai Tuhan demikian. Kalaupun ngai besiunnya saya kau juga ngai juga demikian. Kadang ngai kam si baju konco sebetulnya pak ngai mi untuk mengkhianati jejaknya bukan saya ini tidak mampu menyelesaikan suatu pekerjaan. Tapi ngai pak chung gitu saan tolui ni nak. Ngai chung gitu saan tolui ni nak. Kalau ngai tolui dah, ngai tolui chung gitu saja nak. Ngai begini kasar dah sing dia bang ngai tu masalah jangan. Tapi ngai begini kasar sampai cina aja ngai chung ngai tu chin. Abi ciwe ni. Nghe bị chim cái sao bạn chen nhỉ? Nghe bác cầm mua đủ hết tội nhỉ? Nghe đó hồ xuân rồi đó. Sebenarnya saya ini inginnya merintis dan juga berdikari begitu. Tapi ya dikarenakan sebuah impian itu di luar dari cikai dugaan aja. Di luar dari jauh dari cikai dugaan. Ya mau gimana lagi kan? Ya segala sesuatu itu mungkin Tuhan itu menyiapkan itu menyongsong hari yang lebih baik untuk diri kita belum tahu kan begitu. Enggak juga ngisi jauh dah untuk menyalahkan siapapun dirinya. Ya salahnya pada siapa? Pada diri kita sendiri. Saya tidak akan pernah mempedulikan apa yang kalian katakan. Enggak pak, ngisi jauh dah. Ngisi jauhnya saya kong mai apa yang ngisi jauh pun. Tetapi saya yang perlukan sebagaimana kita ini hidup kita ini mempunyai suatu faedah, mempunyai sebuah akhlak yang baik begitu aja. Ngay dah, bro. Ngay baiknya kita sama saya. Saya tidak akan pernah saya tidak akan pernah takut kalian itu menjatuhkan diri saya. Saya tidak akan pernah merasa was-was untuk kalian itu mempermalukan diri saya. Nggak bikin kok, bro. Ngay trong sini sang saya aja. Nggak jauh aja punsi untuk mulai membantu ngay alu Cina dah. Dari boleh jangan si Cina. Jadi untuk kita pakai dịch vụ phụ đề như thế ngay pak Bechi do terlalu gimana yang mana ngay Bechi do lewat hino ngay bị giang bro ngay bị giang ngay ba sebenarnya mah ngay 47 dah ngay song liu thiên tang pun liu siêu như nào. Makanya tahu gitu Mejang untuk hadapi dia nyin minasang saya untuk menghadapi nyin minasang saya ngay chỗ đó ngay tetap juga cái solusi untuk mengecur. Lo napa ngay ti bro ngay ti nhớ sao còn mày ngay ti gì còn mày ngay juga mày ti gì còn mày
Ini cho nyite aja, ini cho nyite aja. Intinya ngay masalah, ngay kính bữa như sebenarnya ngay tu sian kio à, ngay tu sian kio. Hay ngay anh một việc ngay chưa kiên cho đi mấy phần xí đâu, để mấy nghe mong một việc đâu. Tapi kính bữa nhìn đây ngay còn đang mong một việc. Mungkin ke depannya dia nggak becok mengkaleo yang. Mungkin ke depannya nggak becok mengkaleo yang. Ngay juga mi kong toán thải bay. Karena ngay trong xin dia di balik di kayak kesusahan itu, Tuhan itu menguji umatnya itu. Tidak mungkin di luar dari sebuah kemampuan dari umatnya itu yang tidak mampu untuk melewati segala sesuatu aja. Chứ mà ngài biết giờ sao còn mày không siêu ngài phun mình là giờ còn nè. Ngài phun mình. Như đó sợi còn mày đúng sih dia ngài phun mình. Intinya bang ngài mau rugi kan rồi như đó sao? Nếu sao siêu còn mày chi bay tiểu nhà mày chi bay anh đó ra. Ngài mau rugi kan rồi như đâu nhìn, ya. Nhưng siêu còn tiểu nhà mày chi tiểu si nhà mày bay anh đó ra. Ngay juga setinya bukan cap mie kong atau jam mie, ya. Tapi sebetulnya ngay adit ya, untuk jadi tham khảo untuk sosialisasi bertukar pendapat, bukan dalam arti saya itu mengemis ya. Ini thằng cincin này biểu xỉ nhà mê chi xỉ thông yên ya. Ya, bro ya. Nó còn như xỉ thông như nào đó, như chiều về ứng phân nè. Những phân như xin mừng aja. Như xin mừng aja. Ngay ứng chung như đó, akun xỉ lo ban biểu xỉ nhà mê chi nhìn nè. Thuê nha. Ya, bro ya. Như anh mô chi nên bùi nhìn đó, anh mô mày. Anh mô chả. Cá chi bòi nhìn đó, như biểu nhà mê chi nhìn đó. Akun xỉ lo ban biểu nhà mê đó. Biểu nhà mê bữa nào lá thông xuân này biểu nhà mê chi đó. Những siêu còn along chín la ya bro ya. Những siêu còn chít còn bắt ya còn tiểu nhà mê à. Ni còn đấy còn tiểu nhà mê chi à. Mê à. Thật sự chung nhỉ. Ya bro ya. Như hồ kêu leo à, như đó cho akun siluman này nhân đó. Biểu nhà mê chi nhân đó, những siêu còn là ban đầu như sửa cũng có này như siêu along chín aja. Như tụi mày siêu còn kakak lihat apakah kita ini pingayu ko home? Nyiba maupun si menghadapi nggak kayak urusan những siêu còn lihat tiến chi với tiểu nhà mi boy ya. Ngay còn chút ngay kronologis ada. Makanya nganya dia bertanggung jawab ini lah, ini thằng này tiểu nhà mi. Ini thằng cincin lo ada. Ngay kampung chút dia kayak nggak kayak kronologis ini dah. Dalam arti dia ngai bertanggung jawab ini nah. Orang Dayak mampu saya hadapi. Orang Madura saya mampu hadapi. Orang Melayu saya mampu menghadapi. Apalagi orang Tionghoa saya berani menghadapi. Untuk apa saya takut? Karena kita ini tidak lari dari sebuah kenyataan. Gitu aja. Lihat teonya nih. Thằng trên này. Ini thằng cincin này teonya nih. Ini mau dong mau fit penyin ini dong. Saya ini akan lari dari sebuah kenyataan hidup. Saya ini
Meskipun saya dirugikan, saya berani dirugikan sama orang lain, tetapi saya tidak mau merugikan orang lain juga. Saya ini tetap berdiri tegar untuk suatu tanggung jawab saya. Apapun yang terjadi, saya akan menyelesaikan segala sesuatu. Apa yang merupakan tanggung jawab saya itu saya akan selesaikan untuk memuaskan hati orang dan juga konsumen. Ni mình đâu ngay chung như tớ tiểu nhai mê chi xì thông nhân cái nào. Đó, lý kinh bu như này của người nào ra. Ali tidak hanya jika lau jika hamba jika ali tidak bertukar paham, bertukar pendapat. Ngay juga, ngay cũng chun lý kỳ bay, ngay mấy có hạt nhau sao bông chủ ngay wa, tiểu nhà mấy như thằng kia này ngay tiểu nhà mấy chi, ngay mấy có hạt nhau sao bông chủ ngay à. Tetapi dia jika hanya untuk bersosialisasi, untuk berbagi pendapat, như sao cô tin này như là, như sao cô tin như sao cô lý hỏi như sao cô khen này như là. Ni hiểu pun ngay mai chỉ bay pendapat à. Điều nhà mấy như muốn nói ngay chẳng phiền thật à. Ngay xin mấy phiền thật như nào. Ngay xin mấy phiền thật như nào kawan. Nếu sahabat mang cũng có deh hiểu menghadapi chung ngay hadapi sang saya. Ngay orang thang. Ngay hiểu hadapi le sang saya mang cũng có như saya hiểu à. Mungkin như sahabat saya cũng đi bị nhiều à. Tapi ngay mau jauh như nào. Ngay bây giờ như nào, ngay bây giờ như nào. Bahkan malaikat pencabut nyawa aja saya tidak akan pernah takut kalau dia sudah datang ke hadapan saya tidak akan pernah dikenal. Kalau hari itu sudah tiba untuk diri kita, udah akhiri hidup ini, malaikat pencabut nyawa pun saya tidak akan pernah takut, tidak akan pernah gentar. Ngắm bị keng. Makanya nyam lobong aja kan tuh keng kiko. Nyam lobong aja kan tuh keng kiko. Ceritanya gimana dong? Jadi kayak nang bro, aja kan. Ngay kan dia sebenarnya naik dari awal ancong kong nih. Jadi ke dari awal tuh aja ngay kan tu liang oleh thiệt muốn sehingga ngay tu ham nhìn ka untuk lay punit thong muka. Ngay thong muka bukan yang đó. Jadi cái thong muka đó sebenarnya cái han songai hay cũng untuk dia cái ongkos tambahan tuh itu han songai si theo. Tapi kita tambah cái lấy cái ongkos tambahan ngay mình đã cái iso ngay mình cái iso yang mana. Isi kalau kakak ongkos tambahan itu jadi ya kemurahan hati ya untuk saling mengerti ya yang ada. Jadi puncak ini dari kongthol lũ thiểu bản kan. Sehingga ngay tu liang đồ dịch phù môn ngay cả cái thọ cái DP đôi sebab các muốn dia cứu thiểu chết lalu ngay cả cái thổ cái DP đôi xì thiểu bản các cái xì thiểu bản ngay đồ này kỳ pun phết nhìn này kỳ pun phết nhìn à như đây kỳ pun phết nhìn kỳ pun các tukang cat à dikarenakan kira saya phải lọ họ ai bom yang ngay đồ kỳ pun ghế siêu mi đa kỳ mê cái rồi cái chơi Brunei rồi ngay khi đó juga giống như này ngay juga chim điều cái ba cái me juga ngerti
Bung bagi juga sit. Cái phun đều một cả. Ngay juga ang sit sau giloi lah. Ang sit sau giloi. Ngay một sau giloi. Nhưng tôi nói ra cái một sau giloi. Jadi ngay ki các cái lui bên kia đó. Như coi như là, nếu mình ngayตั้ง sa chua một cả như các ngayตั้ง sa chua một cả sebenarnya kejadian kiểu điều. Ngayตั้ง sa cái chua một cả. Ta dumpul ngayตั้ง sa ta. Ngayตั้ง sa chua. Ki mosong. Jadi cái thịt mun này lui ra ngay tục kỳ bên kia. Sebenarnya cái thịt mun này ada dia ngay mai chiu kêu điều. Semuanya ini batalkan untuk karena ngay nước tổ đó, dù nhiều phun chất đó ngay hả, ở liên các cả phụ môn này tổ, xây dựng hình đều, kim mô lấy cả ngay gió, các bà hắn ngay đồ mấy liều, các bà hắn sinh ngay liều, cái đó ngay cái đấy ngay một phía bên liều theo ban à, untuk demi kisong lấy cả ngay gió, untuk demi kisong lấy cả ngay gió, ngay cái đấy ngay một phía đường liều ban à. Ngay cái đấy ngay một phía đường theo ban à. Untuk cái song này là ngay gió, ngay mấy cái kia song này cái gió đó, ngay hiểu mấy cái đụng bol, hiểu mấy cái chát, hiểu mấy cái lele giống như ngay mấy chịu untuk cái kebutuhan ada yang, mesti mau soal cái gió, siêu mui đó, siêu mui ngay đầu likin punya đó, ngay juga ngay chỉ đó, udah lay menjelaskan jika sang sayang đó, sebenarnya dia thông tin là ăn chiu xì đấy, ăn chiu xì đấy, nếu mà dia ăn chiu xì, ngay tu udah kêu à, ngay udah kêu à, nhiều ngày mấy chỉ bài à. Như chiều như một bút xí ngay ba sebenarnya ai còn ai mi bùi đều đồ kia hơn đó, với bùi đều đồ kia ngắt say phổi cho ông miếng aja dia ngay tu mau nak lui pun ngắt say phổi, mau nak lui pun ngelop phổi, sih cái say phổi bom miếng aja ngay hiểu kiểu cái lui pun kỳ bom miếng untuk cái say phổi, karena mana, karena ngay jauh đó dia untuk jika kebaikan bersama, tapi dah cái nhóm mình ngay đó ngay chuyện đó á, ngay juga bày còn là bắt hình menuntut ya, cái mình nó append, ya, nó append nghe mình, ngay juga ngay chiều, bày là mình thùng sim là, mungkin cái gì hiểu đó ngay sau hiểu chạy, thế ngay si juga mẹ ăn gì mà. Nhưng mà đi cái mình cái lá chẳng ai dùng lượng bản tuần thì khẩu phu người như nào, ngay dùng lượng bản tuần thì khẩu phu à, ngay dùng lượng bản tuần cái gì xíu đó, untuk đó, ngay juga cái keyakinan lah bahasanya dah, saya ini bisa, saya ini mampu ya kan, ngay ba percaya dirinya lah yang mana. Chứ bawaan to sang saya posisi lain. Tapi ngay cerita dia kayak di luar dari dia nyawa sang saya yang dah di luar dari cikai dugaan. Ngay nhìn mấy cùng ăn ngày nhìn, kadang ngay xong rồi nhìn kêu ba nhìn khủ à, biasa lah, biasa. Nhìn kêu nhìn khủ, ở dùng ở lui, tapi ngay ba, juga nhìn này lui hi pun nhìn này yang mana, juga nhìn này lui hi pun nhìn này, nhìn được ngay ba, ngay tại đây lui ba, beda dari ngay ton saloi.
cái như này lui nạp bún ngày ngày nạp bún nhiều như này như vậy mỗi chồng ngày đi thì như mỗi chồng ngày pan từ rồi tapi ngayon ba ito may kawan ngayon anggap ba mungkin mungkin kemungkinan besar ba ngayon siya udah ngayon kayak sih udah kehidupan yang lampau itu kehidupan masa lalu itu ngayon soalnya itu saya aja yang ya untuk saat ini saya juga pernah berbuat baik untuk orang lain ya. Tapi ngay resiko đó kita thấy đi ngay bởi vì đã giờ đây nhìn như sao có hành thì cái đó nhìn juga hành thì ngay bởi vì nhìn đã giờ đây nhìn aja mungkin nhìn bah hành thì tapi ngay pun sih menyelesaikan kayak masalah karena saya yakin segala sesuatu itu tentunya pasti ada kayak jalan penyelesaian. Anh bác相信要條門如何出啊？untuk pun ngay事情啊，selagi事情啊，個天班台的還有處理啊，事情太過天的冇處理了哟。Ngay bác相信到呢啲啊，ngay bikin pun kerugian, ngay mấy còn dari lihat, cái nhìn cái sáu ngay cả ship theo lý aja cứ mình đâu cả cái chẳng aja cái Tuhan bikin à. Sáu ngày cả ship theo lý aja juga padahal chỉ 6 ngày thôi ya. Cái gì cái juga mình đâu cả cái chẳng à. Ngay Tuhan bikin. Ngay tụi mình cái thổ lý. Ngay sim ngal lý ya. Sim ngal lo cái shit yang ini. Ngay Tuhan bikin. Jadi ngay hadapi sang saya ngay 20 lang saya aja ngay tu做了 kamu. Jadi untuk apa saya khawatirkan tentang diri saya. Ngay 20 lang saya aja gitu pun si 做了 kamu. Tukin pun ngay 40 lang saya udah. Jadi ngay ba ngay chỉ ăn to ba ngay kin ko leo. Ngay đi chỉ đồ ngay juga ba ăn hẳn tu pun ngay leo. Ăn hẳn tu pun ngay chiều ngay juga ngsi jauh untuk lay sell li untuk lihat guys sell yang mana sebenarnya siapa aja nggak pun ada konpo yang lu ya kita bicara aja nggak han oh Tuhan yang bertanggung jawabnya nah nhìn bicara nggak siapa aja nggak Tuhan yang bertanggung jawabnya nah nggak pun sih susun nggak mau bicara pun kita tidak pegangan nah berarti nggak kita tanggung jawab loh ngay cái kita tanggung jawab nhìn ngay chỗ kia số cái phun chặt à ngay cái đấy ngay một phiên lượng thiếu bản à ngày mai chiều cái chặt cái mình nó sẽ dùng nó sẽ ngày mai chiều sa chỉ với nó sẽ ngày mai chiều tapi itu kimusong aja ngay chiều ngay mới juga dirugikan mungkin memang anggap dia kehidupan yang lampau itu mungkin saya ini kehidupan yang lampau itu saya ini ada berutang dengan dia sehingga mungkin punya yang saya hadapi ngay sih hadapi ngay tuntut jiwa yang saya hadapi dengan dia kayak konsumen ada ngay pun sih kalian theo các thổ lối kalian theo các thổ lối ngay gần đây một phiên điểm thiếu ban aja ngay ban di sắm thiểu ngay pun dia so pegangan dalam arti dia manin sehingga ngay memperpanjangkan juga masalah bro dia satu tahu lu dia memang strategi kondong ngay tapi ngay belum ketemu orang-orang yang tepat nó tên chi phủ như thế này cái mày chăng bro
Ini kok ngarang thầy chi bay thầy opera jangan tu bikin. Ngay kehidupan Pak menyikin kok. Ini siapa mungkin konya kehidupan Pak mungkin Pak ini dong ngarang cerita. Ini anggap ngarang cerita jangan berpusing ah. Emangnya kira ni kok ngai ngarang cerita ngai juga mau untung main sih. Dia kok ni kok ngai lepas hen. Mang kok ngai rugi kan do ni tahu ni nanya. Mang kok dia ngai rugi kan do ni na. Cuman ngai thật ra nói cái tàu kiến bút yang emang sit phận si yang mà thật ra nói cái đó tàu kiến bút yang emang sit phận si ngay cho nó dia ngay mau phi rồi cho nó ngay cho hang lu cho nó cái ngay cho hang lu cho nó ngay đi hang lu cho tàu ngay buka on dia đi hang lu cho nó sip pada kicu cái hang lu cho nó cái ngay thật nó ngay gặp hang lu cho nó nhưng mà nhé gặp hang lu cho nó nghe còn nó sẽ phổ đấy chứ lagi dia cap ngai coba sawa. Ngai sao ngai coba melot selesai. Ngai yang mencipai. Masa ngamangai. Masa ngamangai ah. Ai siu tadi siu ah. Yang mencipai. Kiau itu mau yang sia. Ngai kiau itu orang miskin tidak akan pernah takut mati ya. Untuk diri saya ini. Apalah diri saya ini. Kita ini siapalah diri saya. Như tiểu nha mê chi nhìn ra ngay đủ ngay lỗ sư như nào đó nhưng mà họ cái cũng đi đâu tiền chi bay à ngay kêu như ngay tụi mấy cái gì à cái nhìn thiệt cún nản đấy jangan Tuhan mấy cái gì à siapa yang perlu saya takutkan bahkan dari pangkal 5 aja saya tidak akan pernah takut pangkal 5 aja thằng chứ này hỏi bay. Apabila diri saya itu tidak bersalah dengan siapapun, pangkal 5 aja saya tidak akan pernah takut. Yang mencipai. Kêu cả má, ngay còn nhau ngồi mấy. Cái đó sao tay cái thầy kiểm sát lấy ra cái đồng bị cái gì à? Jin dia segala sesuatu ada tingkat bandingnya, ada timbang bandingnya, ada juga jujit kayak unsurnya kayak kejadian kayak kronologisnya segala sesuatu itu harus ada penjelasannya. Kena ngay về chăng mà chăng mà thầy chi bài. Enggak lah, aja kena. Lihat aja nggak begini. Setiap orang itu harus melalui jika jalur. Lihat aja. Saya ini meyakini kamu hanya untuk menakuti diri saya. Karena sebabnya begini, saya ini bukanlah orang-orang bangsa. Saya ini tidak ada unsur diri saya ini seorang penipu. Saya tidak ada niat seperti itu. Lalu di sini, kalau mereka ini mempunyai niat dan juga bersifat anarkis terhadap diri saya itu. Jadi mereka itu main hakim sendiri. Kalau diri kita itu dihabisi dari tangan mereka, di saat itu saya ini menerima. Kenapa kita menerima? Kita ini kan tadi dihabisi. Kenapa kita harus tidak terima? Kita harus terima dong. Disitulah naasnya diri kita. Naasnya diri kita itu kita harus terima. Untuk apa saya takut? Untuk apa saya takut dengan kematian? Saya tidak akan pernah takut dengan kematian. Karena saya tahu
Saya tahu tentang jalan kehidupan itu, hidup dan matinya manusia itu. Kalau saat ini saya mati di sini ataupun di situ, itulah suatu alasan itu yang tepat itu kita ini mempunyai suatu indikasi itu bermasalah dengan orang lain sehingga kita itu mati di tangan dia gitu. Jadi bang, ngay bang, mấy keng này mà. Takut. Tuh, ngay bang, bị cũng keng, ngay mi cũng keng cái sao? Ngay mi cũng keng, sebenarnya ngay mi keng. Tetapi ngay rasa bertanggung jawab yang ada. Mungkin mereka ini dia seakan pengen lah yang ada ngay bang megang. Kita kiachen pengen lah aja kan megang. Kalau kita salah langsung juga sop yang kau nggak karena kau bau itu ngay cái trong sini nggak langsung cái gì đó ngay juga megang. Karena hidup kita itu diakhiri perjalanan perjalanan hidup kita itu diakhiri di saat itu. Saya juga tidak akan pernah khawatir yang ada. Tomena, nggak tuh be khawatir. Ya dikarenakan umur hidup kita itu sampai di situ aja. Malam ini aku yakin ngay bây giờ như còn cái modus ấy còn cái máy chi bay nha điện chi nhìn nhận đó ngay đó số đi hoàng ngay ở nào đó nhia đó nhị mang thân các cái si phá sanh họ xả phuôi chi hiểu đó nhị đều hạn nhận này nè không một cái chi hiểu đó không một cái chi hiểu ngay sebetulnya ba ngay mấy có hàm như cả ngay sẽ điều này ngay juga sit kalau kita mana lip aja udah tokin bu ya ni ada ni bisa sodi huang ada ya sodi huang ada sebenarnya ba ni me antang ini me ancin ini ada ni me andi hoi ini na ni trong sin mona sodi huang ngay cảm phăng nhau với không lụp bạc nhất sinh thân ngay cảm phù thiêu bahkan nya hyong lu nya thai thung lu da ngay cảm này ô xì ô đi ni trong sin ngay gọi bây giờ ngay mấy bên nya si phù bạc ngay juga ba ngay cảm phong da ni pang ngay thung da pang apa ya pang alina pang tiểu nya me chi ya ni trong sin mà你没东西呀、对，你没东西呀、你等俺拉倒下去，你再玩它。你说你慌了，我不是把你吓唬小手啊，你吓唬小手的，dari lihat simpan ni 小手，为能办本你小手的。你说什么啊？爱咁去本土来的，你心态呢？那恶死我的呀！你向路把的就jangan tak手呀！你天心呢？俺放鸟放的呀，俺放鸟放手呀！có nhớ cái mèo nhớ mày chỉ bay kia mày phụ nữ tôi đã chân bằng này đảm bảo siêu ya
ngắt đem bao chiêu đây nhé xin thằng này chọn đây ngắt biển chiêu chọn này ngắt tiểu nhà mi à ngắt còn ngắt tiểu nhà mi chi nhớ xem mà nhớ sư phụ đấy cái chân tay à nhớ số này vong sư phụ đấy cái chân tay à nghe tôi hận mỏi à nhớ số này vong sư phụ cái chân tay à cái tôi hận mỏi à nghe còn thằng hay còn nhớ sư phụ yêu đó nhớ sư phụ yêu đó nhầm nhớ sư phụ phát ngay dạ chính mới dạ thuê nhà nghe tiểu nhà mẹ à nhớ cổ lập sư phụ tiểu nhà mẹ chi sư phụ đó nhớ đưa thái phiền thật cung bong à thái phiền thật cung bong đó nhớ mẹ chi ngay khi nhớ bụ khá bình tụ này đó như thằng chứ này đó nhớ hiông lụp bật ngay này ô xíu kìa nhớ hiông lụp bật trong ngay nhỏ bật nhớ cái di thiên thái xin hình tí mày chi bay ở bật xin nữa nè mày lụ nhỉ heo đó ngay đó đệm thon ghế kiện này đệm thon chiêu ghế ngay đệm thon chiêu ghế nhớ cái chỗ đây ngay biển chiêu cho này nhớ hiông lụp bật đây ngay này eo chiêu thái công tuổi kìa như phiền gì nè ngay còn như phiền gì nè như hiông lụp bật đây ngay này ô xí nhớ xin miếng nè phăng nhau phăng chiêu kìa nghe phăng nhau phăng chiêu kìa ngay không nhớ xin bẩn gì phát ngay mà thuê nhà ở chỗ sổ này vâng ấy á ngay không nhớ xin bẩn gì phát ngay mà ngay ô xí hiông lụp bật là mấy ô xí hiông lụp bật à ngay à lùng trên này ô xí sổ này vâng ấy hiông lụp bật có liệu cái xin miếng này ngay này dùng kiểu bắn thì tạm được đó ngay này phăng nhau đó cái sân kiếm đó ngay này ảo thân chiêu kìa cái con to đây thì chả chả đang ngay này eo thầy còn tuổi ấy ngay còn nhất đều nhà mấy chi bay sư phụ nhà chân phụ mua dạng mua chợ phiền chuột cung đều xí nhà mấy chi thuê nhà đều nhà mẹ ngắt đều nhà mẹ rồi này hoàng đều xí nhà mấy chi à ngay căng như sư phụ ngay mua cái như sư phụ à như sư phụ đang ăn ô xí ô chiêu gì à nhúc chưa trả hông lú trên phố này phăng nhau phăng chiêu gì à ngay phăng nhau như hông lú para ngay căng mày chi bay ngay căng đều nhà mày chi mà ngay mua căng nhìn mày còn nhớ cái thạch bằng là lì má ra cái đồ hành mua căng gì à mày còn nhớ dạ sòn thì vang nhau tiền chi nhìn nhau anh làm cái chi giờ ngay bây giờ phá đi mày phá mình đi bị thải chi bay thải ở bệt mày phá mày tiểu nhà mày chi ngon đó ngay bao bây giờ hiểu rồi như nào sao nó ngay bây giờ hiểu rồi như có mang đi bao nhiêu căn ngã sư phụ như căn lo như ai phun ở kia ba phát phun lo như phun nhà mày chi à nhiều mô mày chi bay như nào như mô mày chi bay như kiểu phun cái ngay là tạo sinh kiểu này nhẫn nhà mày chi ngay cái sòng phun là tạo sinh kiểu này nhẫn như phun bỏ ngay eo ngã sinh thành eo ứng đi kiểu xịp đi nào à tu hành eo ứng hạt à mới ở như à sổ đi hoang như sổ đi hoang chỉ là cái ná nụ những follow bịt mũi những thế này follow bịt mũi cái ná nụ mày phổ sát gì xe bà tọ giết ấy như nhau hen hắn lưu liêu giả yêu chung gì ê nhé tiểu nhà mi chi ở nhà như rồi phun à lồng trên nhà mình nghe ôi nhiều như hương lụp đấy để sư phụ một buổi gì phát nghe à như hương lụp đấy chỉ chả nghe tầm chiếu nghe xem nghe thầy còn tuổi à như sư phụ tu một phát nghe cả như bùa aja mấy gọi như hương lụp cả như bùa ngay sau chiếu gì vậy như sư phụ aja một buổi gì phát nghe à em mấy còn thầy cố nghe à nhiều sư phụ aja nhầm như sư phụ từ nghe kiếm bữa giờ như chẳng như sư phụ lấy từ nghe à ngay
li hàng ai li bèn hay có nhí bùn xì biong ngay yung ina da thuê nhà thuê hủy nhà nếu sư phụ à cái này như chẳng như sư phụ rồi ngay chả hay có nghe sư phụ bùn xì tôi ngay đó ngay à lồng chia ra ngay thoại gì à ngay thoại gì à hay như bùn xì biong ngay mấy個含義表咪嗱，一個傻年方嘅師傅掉nhà咩知過啦，係嗰啲你含表，你係師傅咧表壓最硬啊啫，表壓最硬啊，表壓最硬啊，係壓最係硬啊，咧ngay放牛香路八啊，我放牛香路八啊，你係師傅咧幫幾百掉nhà咩知識啊，幫掉nhà咩知識啊。ngay ô nhiều như hướng lupa à như hướng lupa đây chả chả đây ngay ô nhiều chiêu gì à ô liệu đây như cái thiên con sư phụ ở đây như thiên con sư phụ như cái hàm nổ như thiên sĩ này thiên sĩ này ngay chỉ thả cái bản này ngay tạm bị tròn chiêu à ngay tạm bị tròn chiêu à cô liệu đây ngay lằng sung lọ như cái mày thải xin miếng đây ngay thả chiêu gì à你新命嘅查超嘢，我查超嘢啦，本嘅朗诵用潮超嘢，我吞嚟啲咧，一向路不得，咋咧我用嘅腳板係但未轉超啊，你咪提線提上啦，你線上咧我但超嘢，但未轉超啊，但未轉超咧，你咋咧我朗誦節下頭那句啊，打嘅mình爆超啊。thuê nhà nhằm như xin pháp này nhằm như xin pháp này ra như tại nhà mấy chi à như thái phiền thuật cũng à như thành các si phá sân họ xăm trả lăng nhận nhìn nó tới như yêu cầu theo cái gì nào nhưng mà chơi là mẹ đã số đi hoang thuốc siêu chung nhiệt để nhà mấy chi anh nhằm như si phá vật ngay à kéo nhà mê chi số đi hoang hay sư phụ đó chú kéo đó ngắt kéo xì nhà mê chi ngay ô xì hiông lù bật số đi hoang hay sư phụ cái bùi yêu kéo nhà mê thuê là chú kéo đó ô xì hiông lù bật nhà mê chi ngay ô xì hiông lù bật à như yang chi cho nào ngay không như sư phụ bùn gì nếu mà bùn gì phát ngay mà ngay tạm chiêu nhé chọn ra tâm thời nhé chọn xăm thời gắn ngay sau cái tạm nhé chọn nhé xin miệng đã bất chít hạ kiểu giam ngay thả chiêu đó mày còn to đây ngay này xem ngay thầy còn tuổi thế rồi nhớ sư phụ cái mày thải sư phụ đó ngay làng xuống ô nhau léo đó các형 오빠 난 안에 쌍추 출에 탈공 도에 쌍의 mèo bố thằng ấy chạy chân phụ anh này ô nhau đó nhất chín luôn à ô xỉu đi à mày kêu mày là ô xỉ nhất chín luôn à ô xỉu đi à cho ai nhau bà đã nghe kêu mày như ai cũng như mồi à theo như sư phụ du làm sao như 병 ấy ra như số này hoàng sư phụ đó như cái hướng lũ bắt ngay ngay做洗八啊做洗灰做啊ngay đại mà ngay dùng ngay cái xe cái kiểu đại à ngay như sư phụ xe cái kiểu đại à ngay không như sư phụ有phát ngay mà ông phải như抢thiếu cái ông phải cái mày thiên将体将đó ông phải cái mày用功先師學用來都用啦，ngay ba hàm như chẳng chiếu cái chẳng liệu đó, ngay lăng hung như sau lần hiong đó, như sắp nhớ hương lục bát đó, ngay lăng xung nhớ kiểu thì tiêu với hương lục bát à, ngay tiêu với hương lục bát đó, tiêu liệu đó ngay này hiểu suy đó, ngay này ô liều nhau đó, ngay này sáng chiếu gì nhớ hương lục bát sáng chiếu gì xiang liu đấy nhất thái lú đó ngày nay ô xỉu đi à ô xỉu không lúc bắt đầu mày ngày kia mày chỉ bay ngày một kia nhà mày chỉ bay điều nhà mày chỉ à
nhiều nhiều ơn mà thấy chi bay xin ngay mô xin mô quỷ nhưng ngay mô tiểu nhà miền đó à cái đó nhưng ngay mới lần tăng tapi ngay lần tăng Sony Hoàng này masa tersinggung baca baik ngay koji oshi ini yang lupa dah masa tersinggung baca baik ngay nhân tem chiu ya ngay na dùng cho pan dịch haja haja pan tem chiu ya tersinggung baca baik coba ngay kan kong Sony Hoàng này oshi yang lupa tapi hai kong masa chưa tersinggung phang nhau yang lupa dah chưa tersinggung oh rồi ni phang ai yang lupa dah ngay khẩu gì là dùng phang cái yang lupa ngambil cun juga masa tersinggung yang ada masa tersinggung tapi hai kong cái sư phụ maupun si piong ngay sẽ ảnh hưởng ngang si berarti nggak anggap cái motor lo cái chỗ cái tersinggung nhá cái chỗ tersinggung masa tersinggung ngambil cái dia sa ngay chỗ ngambil cái kita nhìn này yang na ngambil cái kita nhìn này dia tu chỗ tu phiền thật sư phụ à dia tu cả giống cả giống ê mà cả giống theo tiêu giống theo mày kiểu như vậy nè tiêu giống theo mày kiểu như đi tới chú kiểu cái dịch vụ phụ này xỉ thông in xỉ ra lần cái lần thung lần thiết thuê nhà như con thầy chi bay bơi à thọ to phiền thật sư phụ à thọ to cái dịch vụ phụ này phiền thật sư phụ à phiền này thổ huyết à phiền này chim nạp masca nếu mẹ đang ở xí không lupa là tiểu nhà mẹ hắn chứ bài san đó à mà sao tersinggung pa mà sao tersinggung pa như li bên đây mình juga macam baik như kalau nghe tạm những cái không lupa mà như kalau nghe tạm những cái không lupa mà như kalau nghe ô nhau những cái không lupa mà như kalau nghe thải những cái xin thải này miệng mà đi bên này đó bằng xuống con ngay đưa ngay hiện đó ngay cái xin mà ngay trả thiếu gì đó ngay phăng đều nhau đó cái không bệnh dịch hạ cái chứ mà đảm bảo thiếu gì ngay một cái như tiểu nhà mẹ đi cái dịch vụ của đây đó cái chú kiểu xì thông những đứa một tiểu nhà mẹ chiên đó cả bảo là gì đó băng cả thùng này nhìn đó thuê dùng cái xin than xin miệng cái thổ xí này nhìn đó ngay tiểu nhà mẹ như đó sao đó mì gì nè như sao đó全部猪kiểu à cái hi hu ngon đó như đó tiểu nhà mẹ chi à ngon đó ngon nhà mẹ chi à thuê nhà thuê gì nhà là sao tôi cũng phải mày sao tôi cũng phải như thằng chín này còn bữa sư phụ tersinggung đó ngay sau đó ngay chưa ô sĩ dân lục bạc à cái phăng nhau phăng thư vậy mấy còn mà chỉ bài tiểu nhà mẹ gì vậy nó như ngắt xoay à như bắn cả thun này như nè hắn như mà sang ngay mấy còn ăn to à ra ngay mấy còn lý đâu ăn to nhìn nhận mà sao mà sai yang nè ngay mấy còn to sao đấy ngay còn chiêu yang nè nhớ sao phải hạt gì à cái băng chín thu á mèn to cái băng cả thu người có to à nếu mình còn băng chín thu à băng cả thùng ngay hiểu vốn phiết rồi ngay hiểu vốn phiết các băng chín thu à băng cả thùng này ngay hiểu vốn phiết rồi ngay hiểu vốn phiết gitu sao nhưng mà ngay cái như là chủ chuỗi nhìn ngay là chủ chuỗi nhìn nè clip thìn nhông min xin cá sáng thịt kín hiên thời châu dinh dầu chủ dịch sẽ kín mang cho ngày đó như đó sao đó hay cũng ăn bún gì đó nuốt thải hiong lấy lụ bấy lụ lý giá họ lụ lý giá họ lụ sim con lý giá họ
nó thải thải cái yang lụi à ngay con nhớ sập buồn xí wa ngay con buồn xí wa yang na ở lụi bây đấy điều lên thải cái yang à cho siêu càng thải cái à lụi nhặng môn tháo lụi đi đấy lụi sim con ngay con buồn xí mà nhưng mà còn chẳng có nó chẳng có mua dụng sẽ nhận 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 nhưng mà phải chi bay à nhưng mà điều nhà mẹ thuê nhỉ mấy còn đấy đó mấy còn đấy đó bỏ tổng về bạn sai phải chi bay à như ba 骗出人骗出人的你不讲面前的讲我都不呀mà nên ngắm面前的讲都不呀讲也没去啊是吧那个你摸呀那个你摸呀那个这个叫哎呀你说你往你摸呀我几百呀你说也没去呀你太骗他师傅啊你太骗他师傅啊你把很多人不你骗少人所以吧你把啥些道理都是明显的了是很多骗人啊你把不很多骗人我在骗人了因这安心科技百姓科技我建立个新的我这个新的我这个那新法来妥协的你这新的人呢你这新的人你这新法来妥协的还有俺阿龙天啊啦俺没本事拍gì da拍赢到的俺可以个你多该陪我你你都没师傅啊你这个新命新法你呢骗人骗安多你骗人你骗人骗够了你骗人呢你妈没师傅还你师傅了你把小修一只修到一只样你的新法本人了从ngay một bút siêu sinh pháp bằng ngay dính bường ngay bút ngay chẳng á sinh thành nè ngay một bút siêu sinh pháp vậy nè nhớ sinh thành nó này nè nhớ ra một bút siêu sinh pháp nhớ ăn cái siêu sinh pháp nhớ một bút siêu sinh pháp nhớ số này vắng đấy nhớ một bút siêu sinh pháp vậy ngay cầm dùng ngắt kiện hay này to đi à hay còn nhớ bút siêu sinh pháp vậy nè ngay à lùng trên này ngay giúp chủ trụ lại vậy nè ngay dari ka atak kong jauh kung như này nè pháp sinh cũng thầy như nè ngay dạng là một bữa siêu mấy cái chuyện như những số đi hoàng anh nhé như bữa siêu sinh pháp nhà bị siêu lại nhà bị siêu lại ngay dạng ngay chỗ ngay sinh thành ra đó ngay tu hành chỗ ngay một bữa siêu on là như mình đồ on sinh thành mình on là đồ chịu on sinh thành đấy
你不忙的新路人了，你太了解没戏呀？按新路人了，给本事修在新法的人了，给本事在云来呀，云个来呀，南无阿弥陀佛哟啦，给本事修超啊，人用黑人你本事修，你向路不得个呢，我鸟我的，我需要的，你心命。Bahkan nya sinmyangna anthai ni tha sam thai si thai chit thai kiu thai yang ngan tha cái chứ mà tập ô chiêu mungkin yang sao sin ba nghe si si thà liệu những cái bà cô mà thiếp thân thai đi cái thai à nghe chỉ thà cái chứ mà nhưng dương nhọn đó cái sinmyang lặng xuống pha như lượng bắt bụng pha nghe lặng xuống khổ như chạy xong đó nhiệt thay lượng thay sắm thay đó cái sinmyang nó chả siêu đó nghe dịch hạ cái chứ mà dịch hạ thằng nó cũng tí là mà phụ siêu gì đó bằng siêu gì đó nó chẳng siêu gì đó cái xong luôn bà ở siêu gì nghe con kia tốt nền à nghe con kia tốt nền nghe xí xít mệt đều giống như nông siêu ngay xít mệt đều đó ngay bác mười chẳng ngay mười chẳng như xuân đi hoặc đó như này thì giang xí hâm ngay khi ngay bệnh tụ này như khi hâm ngay trả ra xin thán你抢救来，唔怕嘢天兵天将，地兵地将，吹呢個玉風也係切風嚟樣啦。你搶救來，你一個心態咧，中央咧把配水，配了水咧，中央咧一下嘅，咁咧，你太新名啦。bây giờ cái hàm một cái trung sinh về thầy sinh miệng đó chỉ trong cho nó qua trả chiêu à phải bèo phổ sao kéo cái bụng mới bèo phổ sao siêu gì à cái khó gì ngay cả đó đó đi không lúc bây ô nhỏ ô siêu gì ô xì ô gì em mới chết mà sao chiều tập sinh cũng bị cho máy không phải undang ngay à ngay juga sao tổng ngay juga ơi chi juga ngay nhanh chi ngay ơi chi với bờ kia chiều cái sao tập sinh cũng đó ngay ơi hi chi vậy màคนแก่ฝักลิดเดียวแห่เนี่ยมาสาตัดสินกูต่อไม่สบายรีบเป็นไรได้ยี่คนไงหลังสูงฉะแกสินเมียงได้ไงฉะเที่ยวเกฉะเที่ยวได้แกหิ้งลงไปจะได้เช่นมาอยู่เกี่ยวเหตุเดียวเกี่ยวเหลวได้ไงไหนฟังเหลวเหนียวได้งั้นได้โอชิโอดีว่าไงดีđó cái dịch vụ của nó đó cả giống theo mày cả giống theo tiêu kiểu nhụa đó cả giống theo đó chứ tiêu giống theo mày kiểu nhụa mà tiêu giống theo đó mày kiểu nhụa đi đâu cái đó dịch vụ này đó để đó à đây à lần nữa xì xa lần cái kèo đó dia hamba mai mengataskan nama dewa dewi dah menjual jika dia cái menjual dia sin này miang dah itu有时间没记呢呢你说我做呀nhớ đi ở đó bóng bày ngay cái nhiều ngày dạ bóng bày đó đi cũng phải đi sổ đi hoang bắt anh thôi đó ngay khỏi đi dùng ngay chơi bút chuột đây đó ngay khỏi dây theo nà dùng ngay chơi bút chuột đấy đó cũng phải như lý đó ngay chơi cái bút chuột đấy đó ngay khỏi nhớ sổ đi hoang theo nà
如果最khó nhất theo nào你相信嘛ngay bây giờ nhiều ngay bây giờ nhiều mà sáng cái đồ mua cái nhưng mà sư phụ lại à你还没师傅来强烈的呢天兵天将地兵地将咪用功先知合用来有信无价天运家母呀những cái lục nhiễm sen si dọ bông sen si à bị tiệt loẹn to đó để xả lung khung và hệ thải hệ tu và hệ đã đi liệu nhì heo à để chết nhì heo lại đó đi xem chiếu lại đó nhất sinh nhật lại đó ngay khỏi gì dụ ngay tới đó thanh nhé xin này thằng nào bà con ngay theo số nhé chỗ thằng đấy như loẹn thú na ngay tới bữa sau đây ngay khỏi gì phân nhiều nhé miền ngay phân nhiều nhé miền ngay khỏi gì cái tên này nè ngay khỏi gì cái tên này nè các bạn rồi nhé không lupa đấy gì chặt chặt làm chiêu gì ô xì ô gì ô nhà ô gì phăng chiêu gì trên mưa này biển chiêu chỗ này cả nhà bụ mới chả chiêu mới sáu chiêu à chẳng này ngày một keng à ngày một keng ngày sau nha bữa giờ ngày tụ một keng à ngày một cái gì tiếp ngày tụ một keng ngày 10 keng nhìn thế ngày 10 keng nhìn mà ngày một keng như nào à ngày 10 chút như nào ngày 10 chút nhưng ngày 10 keng như nào ngày 10 chi đồ yêu yêu nó ăn keng còn tụ ngày àนี่ตัวเตียวเนี่ยไม่แกหยิบผู้ในเพี้ยนทอดปังทุงอยู่นะมาสักเชียวตัดสินกุ้งเดียวสาวๆยิงเผาอุ่นดังไงเด้อเผาอุ่นดังไงชาชิวเกสินทานะไงชาชิวเกก็เพี้ยนนี่เนี่ยชอตัวเนี่ยเดียวยงเท่าไม่เกี่ยวด้วยอ่ะไงเขาจะโอ้ชิแค่ลูกปากดังมันเนี่ยแต่ไงกำของลีกีไปได้ไงชอบไปสิไงอยู่ก็ไม่กงชอบไปสิไงอยู่ก็ไม่แก่งอะไรไงยืมไงดีแต่ละไงไม่กงmerendahkan chen pu nhìn nggak mer pangtungin juga jauh tapi choto dia cái chính trong này dia dữ lượng không trả tapi cái phiền nhìn bao của to rồi như con ngay trong kéo sao yang pangtung dia ngay juga hiểu ngay mình hiểu ngay trong kéo sao yang pangtung rồi đó mình ngay ba xí đồ ngay xí dầu bèo à cái thiếu lũ à cái thiếu lũ à từ ngày hàng qua ngày ở du dịch chợ du dịch chợ nhìn thọ đó nhìn thọ nhìn chín nhìn lưỡi nhìn nọอย่างhanya chung cái sao giống phi hay như còn chơi à như đi ngay ở bị tiệt lây nhìn mà kawan ngay mấy thiên tầng on lây nhìn mà tapi ngay juga fokus ku ngay nhìn à như komentar ba mo jong son ni wang như song alip di như ngay cũng bay ngay kosong sini chung như mo song alip di như cũng bay như cũng điều nhà mẹ chi à như cũng ngắt trái à như cũng yang ngay siêu siêu ngà kem siêu ngà cá lele siêu hồ lại là như cũng lý comment ngà gặp như môi à như tu
như tôi dịch vì các kẹo đó, tôi hành điện xong ngành này như nào như xong ali như ngày còn như chẳng phải thầy chỉ bay xin là nó chẳng thầy chỉ bay xin đây mà chẳng thầy chỉ bay xin à như là nó cái như cầu sao mấy ngâm nhất sư phụ biểu ngay à đi hả ngâm nhất sư phụ biểu ngay nhất sư phụ cũng sư biểu ngay mà cũng sư biểu ngay nhất sư phụ cũng sư mà biểu ngay sư à nhà mấy chiều như là vấn đề ai có lý do một đôi thầy vậy nhớ sang cú cho ai như như基本cái香港台灣哪在啊係咪啥冇多係咪啥冇多啥係咪啥冇多ngành sự dĩ nhiên ngành sự thiên nhiên hay ngon các bạn ngành sự dĩ nhiên ngành sự thiên nhiên ngành sự mày sang cú cho là ông bắt về của ngay một đốt cái có mà thầy đến chỉ vậy ngay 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 sáng thùng ngay bận rượu rồi ngay sáng thùng ngay xin mấy chồng nhí mà ngay mấy chồng nhí mà 你上到本你老婆长手把而已呢，你本你老婆长手把，本你老婆对呀，你做人了就没几百意思呀，你人最点几人了，你用你抬身上也没去呀，你身上也没去，甭白的，你做通冇假的，mang được是điều cái lùng xin à, ngã lùng xin á. Thiên nặng phun siêu gì nè đều nhà mẹ cái dầm sản cũng cho là thiên nặng phun siêu gì nè nhưng tôi như dạ sổ đi hoang nhiều như sư phụ sư thầy chi bay à sư nhà mẹ chi à sư tiểu nhà mẹ à nghe rồi như thằng như bạn mẹ sư phụ như mẹ sư phụ à như thầy phiền thật cung bong à tapi ngã cái đề tài như khỏi như trẻ thọ phong anh định như chỉ muốn cái kiểu ship kiểu nhân như chỉ muốn ngay shit thọ phong anh định thật nhiều mà thọ phong xì công tố kiểu à ngay ship kiểu xoay cái tu thọ phong thật nhiều như này ngay ship kiểu xoay à thằng chứ này bro ngay bảy chân này nhưng băng thun đâu ngày ba ngay chỉ đầu ngay ở trên này đó tới ngày udah laksanakan ngay cái kewajiban à ngày ba做超了3年呢ngày投放3年呢ngày udah melepaskan ngày ba udah xuất đều cái Nhật Bản này đó 3 年ngày của đều đó ngày 20 nhân ngày mới xuất đầu ngày khỏi chơi xuất à masa pun si mà pun nhún chim mà đó bà không bắt gì ngày gì miền ngày khỏi giết thần chiêu gì khỏi giết thần chiêu gì nó bù xin gì sáng ngày thần chiêu gì nhưng mình đâu ngay chịu truy mấy nhưng mình đâu ngay ở những sao cạo siêu mấy đúng ngay ơi rồi đó ngay ơi dùng
ngay giúp mà ngay mày ngay mày đâu tôi ngay ở đó ngay khối những một chút này chuẩn chiêu gì ngay chuẩn chiêu gì sáng ngày này chuẩn chiêu gì à biết được ngay chuẩn chiêu gì nhập môn theo nó mau phía ra ngay khối gì chuẩn gì ngay bị chậm em mà những ai chiều những sáng này ngay bắt mấy chiều những sáng ngay mấy chiều những sáng mà sao buồn gì đấy ngay khối gì nặng tăng như nào 천박홍받기 윤짐 천지위 asa pokoknya Pak Hùng Bạch Ki ở chọn đầu chiều nhé Pak Hùng Bạch ngay Pak Hùng Bạch ngay chọn đầu chiều ngay chọn đầu chiều nhé chọn đầu chiều à bây giờ hiện nó có nhìn đó chúng nó hỗ trợ dùng này chọn đầu chiều như em mà bây giờ phải chỉ tăng nguồn bây giờ mai không bị châu mai à không bị châu mai mà sao đâu họ asa hiện cái chiều ấy nền tảng cái chiều cái bún gì ngay ba juga sukat aja sukat yang ini ton Pak Hùng Bạch Ki 108 buah 8 buah tusukan aja 108 buah itu berarti dia kayak perak itu jarum perak ya jarum perak jadi ngay ba bagian kawan bro ngay bagian ini siapapun dia ngay khối nantang chiu ngay juga Cito jadi kayak sisi Jawa yang tinggal mai sa yang kon ngay kaki tiga ngay siapa yang lebih tangguh yang dia menjual ilmu kan dia menjual ilmu yang hendak tapi dia tuh ini kaleng-kaleng itu hanya untuk jika pembodohan itu jika pembodohan wah ngay situ udah cukup lah ya nggak jangan ôm vậy rồi ngay cầm còn đeo bê đeo ngay cầm chân ngắt xíu cái cầm chân trước gì ngắt xíu cái cầm chân trước gì đâu xíu cái cầm chân trước gì ngay bị cái thầy cái đấy chứ của tỉnh bị ngay biết của bạn tông đó của bạn thông như thế của bạn thông chứ của tỉnh bị ngay đó Allah yang memasang Allah yang meletak nyawa Nabi nyawa Allah yang memasang Allah yang meletak nyawa kita đã còn nhiều thủ giờ một này thủ đâu ăn chồng một này thủ đâu binasa alam binasa diriku ya nhưng mà hôm nay giống kaleng nhưng mà hôm nay giống xin chịu là biết ngay bị kiện ngay ăn sợ phun to ngay có to phun xin à ngay to bố bé ăn sợ dính xong à con nếu bị chăng ngay mới hình nali tới băng thùng nhìn tapi ngay juga bị chăng ngay bị chăng kita sa chỉ tới mana kok ngay chiều ngay juga ăn biasa kok ngay juga menentangnya như cho ăn biasa kok nhung chứ saya dùng mày cắt sút đây ngay juga itu biasa lah ada biasa aja karena ngay itu bijak
nyawa dong sih, nyawa dong sih. Hanya sebatas untuk cikalai cikalai menumpang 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 jadi kayak melewati dia kayak hari-hari ya bro ya ngaiking di bro ngaiking ngày hi chim hạ bao phần này xịt hạ phần này ngày xịt hạ phần này đi đâu sự情này tiểu cái mê chi tiểu sự cái mê đó ngày mới đi chiêu à mà thầy bằng cả lì mai sự情nó jangan đụng bể đi người còn đi tới kẹo theo kẹo kẹo xịt sao lần cái mà kẹo nhà mê chi nhỉ nghe hiểu cái nhau ta như xong thật to bro bro như xong thật to bro ta xin hỏi nhận nữa mày chứ không phải hỏi lịch sử là không có luôn sự chưa rồi bukan sih xin hỏi anh nang được hay sih dah betul makan dulu dulu ya xin hỏi anh nang dia được hay sih anh nang nếu mua mua chảo thì mấy phần sih dah hàng đồ sebut hawe jane tam kilang churi hàng đồ sebut hawe nhưng mà chiang là lấy nhỉ nó sẽ gặp bubu nhỉ bubu nó sẽ gặp yang đồ sebut hawe lấy sam kilang chua để hàng sih dah jangan hàng sam kilang chua ngay chăm đó hàng cho nó bù hiểu ali itu nga buat ali budak sam kilang chu sip sip ko ki chu ta đừng bu khác ngày hàng lục chuẩn vào dòng mấy tiểu viên cho mấy một gì một dòng liêu ngày chuẩn nó bu khác vào dòng hàng lục chuẩn nó ăn kịch sim ngay bên ấy về một trận mau khác bên ấy về một trận mau khác ngày một thằng ở mày còn mấy ngày một thằng là ngày một thằng ở lại còn mấy một thằng mà sao còn mấy 9 phút này à hiểu không ngay có xin chào nga mày ngay có sẽ ngắm mày ngay có xin chào gì nhớ lại anh thấy rồi muốn hiểu xin chào nhiều nè nó liệu lại anh thấy không ngay có xin chào nga mày ngay chỉ nhận nằm gì không nó cho gì cái cộng sở như thảo dùng nó sẽ vừa nó chính vừa lâu nó phên nhiều dùng mà nó sẽ vừa đó chính vừa xin dùng nó phên nhiều nên sẽ còn xong cái lòng bắt hết tôi biết ngay ba ấy muốn gì truy hỏi ngay muốn gì truy hỏi nhưng sẽ dapat memperbudakan dicaknya yang na
Ngay tiba kalau gitu chưa ngay chịu nhìn đó, chỉ ngay tầng job yang ngay pergi khai lỗi sống sẻ, với khai lỗi sống sẻ ngay hiểu bút kê nổ chung rồi, nổ chung rồi, nổ chung rồi, ngay cái chứ mà ngay mô tả như này nhìn, ngay mô mà như này nhìn, ngay clip nhìn ba ngay chủ khéo phá, khéo chung, khéo nổ, sẽ tôi ngay hiểu mình đi định gì chạy nhìn đó hiểu kiểm thị dịch, kiểm thị nhị, kiểm thị xâm, kiểm thị xì rồi, nếu xí xin đi hỏi nhìn ngay đi cá thiên nhìn đó, nó sẽ vô chén phụ đó, mỗi dạ để chén phụ kiểm thị dịch, kiểm thị nhị, kiểm thị xâm, nó mày aja kiểm thị xì, xì linh, kiểm thị xì, kiểm thị dịch xì linh, nhưng mà ngay ba ngay bổn sĩ không chỉ cái nông sĩ, ngay salo hiện nay như này, ngay anh nhân hiện nay như này, chúng ta sẽ phong anh nhân hiện nay gì đó, ngay hiện nay đó, supaya đó ký hiệu tật tổ về cái phong hiện nay này, chỉ có cho giờ ấy chỉ một một đó mà không, một này à cũng gắn chỉ cái sẽ phổ, chỉ có một con đó bù gì vậy, sẽ hiện nay gì à, chúng ấy salo hiện nay sẽ phổ, ngay salo hiện nay sẽ phổ đó, hiện nay đều chút mấy. Chứ mấy selalu cái kiểm thị dịch, selalu kiểm thị dịch đấy. Chứ bằng ngay hiện na đồ cái đó cái hiểu tổ bằng ngay còn nữa. Nhưng mà này à cũng gần gì vậy. Nó mày aja dah. Nó mày aja. Thu thu dịch họ tiêu liệu họ. Kiểm thị nhị, kiểm thị xăm, kiểm thị nhị, kiểm thị xăm. Ngắt thị nhị lấy. Kiểm thị nhị, kiểm thị xăm, kiểm thị nhị, kiểm thị xăm. Nó mày. Kiểm thị dịch điên thì xì điên kiểm thị dịch à. Nhưng mà mày. Nhưng mà ngay ứng xịt ba còn cái tu terbaik aja. Ngay còn cái phải à. Ngay còn cái phải đó, ngay dorong ke semangat aja. Si tôi đó ký hiệu tình trạng nhìn à. Xe vô như một người họ. Cái xả lũ của nó xe vô phải. Jadi kita contoh jika cuaca apa yang mah hinagi, jika cuaca apa hinagi. Jadi sehingga dia kihau tunjukkan dia bahwasanya itu dia tunjukkan pun jika dia itu adalah anak yang terbaik ya. Jadi saya baji mau on bị họ, còn cái phải ya. Jadi ba cái mấy chú chỉ đồ gì chả manja ya. Nó mới kêu hay không? Tapi cuma iki buktikan mengenai yang papi yang saya ini udah juara satu yang papi mau belikan saya sepeda. Ngay langsung mai pergi cha, mai pergi thiêu nhị ngay cha. Mai pergi, ngay bikin. Tapi ngay bawah menunjukkan ngay kasih sayang untuk pergi. Ngay sit menunjukkan ngay kasih sayang untuk mengasihi Sevo. Jika tunjukkan jika kasih sayang untuk jika Sevo dalam arti dia jika memanjakan kia yang mai. Nó Sevo ba ngay sit còn là vẫn hình memanjakan yang siap sih sen bodoh siap chiêu đó ngay mày bị dikasih. Nhưng mà ngay cara đi ba chiều mong phải lộ nhìn này, ngay bông phải lộ nhìn dia jadi anto gì sih gong no, anto dia memilih kasih các cái hiểu sẽ tỏ lại các cái chi sẽ tỏ ba lâu mình trong này nè, lâu mình trong này nè, ngay chỉ đó ba ali di ba ngày nay rubah gitu ya. Jadi cenderung selayaknya
kalian semua itu mendapatkan jejak kasih sayang dari orang tua yang mau sampai jejak nhìn sinh东西用出来，雖然佢未講啊，雖然都佢未講到安強，咱叫佢juga可以得到只認親咯，可以咱叫佢得到一隻kita sawit ada yang mana. Mau hanya karena kita kekurangan antai, lalu itu mesti tahu cungkil saat ada yang mana. Ayo ngomong na. Tapi ngay juga miwancin ngay juga hepancin ngay. Tapi ngay pancin ngay ngay juga pancin ngay nosi yang. Ngay berarti thiên untuk pun ngay yang. Ngay sedikit ngay miwancin ngay. Ngay juga ti. Mungkin punya ngay juga han cầm xẻ thiên cầm xẻ tí cầm xẻ chỉ cái dạo ấy. Biết điều kiến với những hiểu chỗ chả dạo ấy gì mà ngay tu hành hiểu xiong suy ngay bản chính ngày nhưng đó là hiểu xiong hắn hiểu xiong đó nhưng mà ngay đó tetap mãi perlakuan aja sehingga bang ngay mày kita sama ngay hiểu chỗ chả apa gì mà hiểu hiểu chung mong bài liều chứ mau bài nhìn được mình từ chỉ cả ngay cái gì chả sebenarnya ngay itu juga titipan aja. Inilah manusia ini saya yang dititipkan untuk kalian yang patut untuk kalian kasihi, yang patut untuk kalian lindungi, yang patut untuk juga mendapatkan sebuah kasih sayang yang ada. Tapi ngai udah terbiasa untuk lihat yang masalah ya. Nhân sih sebenarnya mau cuy orang saya siap yang来处理掉ya. Siap yang来处理掉。ke depannya như chùy cả mau chùy dan dia kayak thiên địa thì phản on juga dia kayak apa penguasa pencipta alam semesta ya người chỉ cái nhìn này đúng chỉ cái hiểu lượng của chỉ cái phun chuẩn chỉ cái chùy thổ chú chỉ cái chít chỉ cái chùy chỉ cái lượng đó chỉ cái khẩn đó chỉ cái juga chính đó ya tapi selagi jika cido Mbak itu ingin telepon kofon moli mojiu itu hal-hal yang rumrah dan juga biasa untuk jika lain menghadapi jejak kehidupan jak sangtung jika lain kinko tuji liga xã hội对于这点中生对你日子过样的，这个未别人，这个未拍山人，这个未布置人嘅车，嘅车度亦都好量，唔係防天理，唔係防地理樣，唔係防天理，唔係防地理，唔係防乜東西。因為這個人是拍山人，人是拍山人。
Ngang xịt bù chỉ nhìn. Chỉ chú ngay tấn xa liệu bên này chim xịt. Chỉ chú ngay liệu bên tấn xa liệu bên này tiếng. Liệu bên này có ngay chỉ. Liệu bên này chim ngay chiến thủ. Ngang xịt juga. Phiền nhìn. Hiếu nhìn. Chồng nhìn. Chỉ nhìn chồng kẹp. Ngay juga ngang xịt. Ngay juga ngang xịt gong. Đây. Có một bùn xì nhìn. Chỉ có lấy phát sát cái. Chỉ có lấy tạ cái. Chỉ có lấy bù chỉ ngay juga ngang xịt. Ngay anh sợ phát sát gì nữa chứ. Tất nhiên phát sát đâu có to. Bao nhiêu. Tất nhiên phát sát ngay những sự juga. Ngay kèm xíu hẳn. Ngay juga ang sinay thibun hiray gong. Ngay juga ang sinay kinut gi bahwasanya bang bagi jiu ki paksa liao sika kin punya jika bây hiểu做谁atau ke kalian ngay juga ang sit kong oh bang bagi paksa liao ngay ang sit nhung kong. Chứ mà ngay đó ngay chiều ngay mì ngay hiểu nói nhìn ngay juga mì sẹt nhìn nhung. Rồi bên ngay hiểu nói nhìn. Saya dihadirkan ke dunia ini, saya tidak harus membenci siapapun, menyimpan dendam pada siapapun. Ngay trong đó, ngay ba đã sẽ ngay trong đó nè. Duyên mười thở ra. Nên untuk lời tidak sangtung. Sebenarnya tidak sangtung ngay đó. Ngay dari kayak ingin mun susah sih udah. Dari ngame cak ingin mun ana. Ngame ingin mun koleo kiểu cak ingin mun. Cái xăm cak gugur hat. Cái xăm cak gugur hat là sư mấy cho ngoại chak pancin ngai. Saya cuma ngai pancin ngai ngai su juga mau thut diu. Su si mình ngang trong kiểu sa thua SMP.全部都thua SMP. Ngay nhiều em mau bị nhập. Nhiều SD aja kayak mau bị nhập. Tapi ngay sầu hì chín mà ngay sầu hì chín nan kai ando nhìn nó ngay. Dikarenakan Nyinedungsi Chungayohin untuk menyampaikan segala sesuatu ando nhìn Dungsin. Menyampaikan jika kebenaran juga ando nhìn Dungsin. Nhìn berbeda. Ngay itu dititipkan dari Cak Rahim untuk hadir ke dunia ini. Tapi ngay ba han mang tí ngay mày xa rồi. Ngay mang tí ngay mày xa. Teman gong. Ando sisi ngay tí rồi. Ngay bang tí rồi. Ando sisi ngay tí rồi. Ando sisi ngay bang tí rồi. Tí rồi đó. Tôi ngay bang tí ngay mày xa yang sesungguhnya. Tôi ando sisi mà lấy xe ngay sisi mà xin tông ngay tí rồi. Xin tông ngay tí cuman doang. Ngay chim như cái chào bà rồi hiểu cái con cái sợ bà yêu xăm cỏ un sợ yêu xì hắn un sợ dia han yêu kayak dia cái gambaran ju kayak
perbedaan aja. Jadi dari segi Song Hye-jin lebih urban ya, dia kan. Ngay hàng trận là ngay trận trận là bực khác. Như sao vậy nó? Ngay còn xếp ký chú ngay hàng tập hàng trận. Như cái sáng ngay hàng trận. Ngay hàng trận. Hà li khi được ngay bực khác ổn định. Xếp lâm ký chú. Ngay li trận ngay bực khác xếp lâm ký chú. Hàng trận. Ngay xuống vào cái bầy trận. Ngay juga hàng cản nào ya. Ngay xuống quay đều. Ngay xuống quay chiếu đều. Mấy đồng sĩ mới xuống quay chiếu. Ngay juga cũng sẽ dấu kiểu. Ngay juga cũng sẽ dấu hình. Ya, namanya Xi Xin做的会有的，Xi Xin做的会有，行到cái thủ khí gì cả, cô lẽ gì chứ, thì các ông sĩ giàu lượng bánh hiện đây cựu gì liệu, như cựu ông tại bởi vì như hình gì, ya hình gì in tròn này mana. Jadi segala sesuatu dijadikanlah suatu kayak pelajaran dan juga pengalaman untuk pun Chitka cái sáng thùng của lễ cái nhật chi Nam mô A Di Đà Phật. Thiên dòng minh xin cả sang thiệt thiên thiên thầy giáo chính giáo chủ dịch xây kính nhân dòng Nam mô A Di Đà Phật. Đấy là cái gì chạy như là đúng sĩ yêu sống theo ăn dẫn thì điều mãi bông bông kim tây mày bông kim tây tung ở ra mày còn đồ bông kim tây tung dư dịch sĩ giá hay một biển mày đúng sĩ không kêu xa juga hay kêu không được bị dư xa juga hay Hyung để tao này sai không chứ cái đó vẫn còn gì không mày cho mày nè để xe cái sống để xe cái ấn phải đồ ăn hộ đều đồ vẫn chết cả để xe cái ấn phải đó cả nhìn cái dư dịch phụ phụ nhìn dễ dàng cũng chỉ kính nên kêu tiểu kính phu nhật chỉ kính nên kêu tiểu kính phu nhật nghe hiểu tên tao lấy cái ký phụ nghe tuổi chẳng tao lui lấy ngay chẳng tao lui lấy xì tao ngay bị phân nhìn khẩn sĩ tao cái chỉ xì ở cái chẳng tao lui lấy chẳng là lui chẳng được tao vậy cái lui kêu tao liệu mang đi cái lui chẳng là cái chiều cái ăn một gì xì tùy ăn một gì xì đó tôi chỉ chạy nhìn dính bị rồi đó dính bị rồi đó bố bắt đại nhìn thấy cái身边的机器hiểu đó机器rồi đóจะ通过对于
对于伊的个心理不安全的呀，个心理不安全的呀，还有个会受会叫的人，卖上世影响做，你就个冇上多条路，你未记晓做咩条路，你受教又冇受，你未记出世带来呀，又冇受冇教。Kita menaruh jika harapan bahasanya kin punya dia như tu ngày chân còn shit cái thế cái khai lỗi những gì mới ngộ cái tù sĩ nếu ngay khai lỗi những gì ba như vậy cái mô kiểu cái siêu kiểu cụ thể các cái chân身带来的没给爱有个没给nhận đâu cái mà想到吧cái mô mới想做mấy條路cái hiểu做mấy條路rồi cái做條路còn có cái nhân là cũng gì kẻ thiệp đối với cái siêu chế vậy một chiều cái kiểu vậy hanya Nhật Bản cái siêu vậy Nhật Bản siêu chế vậy tụi mù mấy chế đơn hệ bộ nhân lấy bún gì cái gì chân phần này của cái gì lo vậy mengharapkan jadi kayak belas belas kasih belas asih dan juga rasa ibanya itu orang lain terhadap dirinya yang cái gì như kita đâu cái gì thân phận nữa cái tu sĩ cái sự tôi hiểu bảo cái sự anh phấn hỉ cái sự cái anh phấn hỉ nhưng mà cái gì như thế cái mình ngộ tù đấy hắn yêu ra比yêu có痛苦因为经济因为佢冇想冇叫家伙是有手有脚家伙有手有脚 tapi tidak dia kayak tencent kinh tidak kinh nhật hệ thành công kinh tidak dia kayak tiệm trung sang kinh nhật ẩm hệ thành công cái chính hệ sao Tapi kita saya menikmati dia kayak dunia. Tumangai bệnh hiểu. Những trong kita saya mình. Kita sẽ hiểu ha hỉ. Kita sẽ hiểu phân hỉ hay lộ. Kiểu có lên gì chạy gì. Có lý chạy gì đó. Có lý chạy gì ba. Như liệt tiệm chúng sang hồ bốn ghi cổ. Tôi mày kì bể mò. Tôi mày kì bể mò. Các thiên môn gì. Các thiên là đó. Thì môn gì. Chứ dù gặp môn gặp thiên. Kiểu ngặt thiên ăn cung tùy gì. Kiểu ngặt thiên ăn cung ở đó.
tùy ý kìa. Cái thiên chủ buồn kìa. Kinh bùi nhẹ tận mày kìa. Ngay khi đó bà, ăn tô sĩ chín bà. Ngay tổ cái vấn nhị liệu kìa. Nhị shit phận. Thiên phụ nhân hiểu chỉ nhị kìa. Nhị hàng lũ. Thiên phụ nhân hiểu khen nhị. Cái hàng lũ ya bùi nhân khen. Cái shit phận aja. Nhưng cái chỉ shit đó con. Jadi cái thiên chủ thọ. Sedikit banget juga menyong hinso. Nhớ bạn suka ở chẳng hạn. Tôi bay cái tới những hiểu con thiên sạch. Tôi bay ngay bởi những hiểu chung thì đều sai chẳng hạn. Cái thiên của người thằng mày. Lý kinh vui như là để chế hàm độ. Ní kinh cổ liếc như cái gì gì. Lý như cái gì gì. Như tâm, như tín, như tông, như kinh cổ. Xì đó ba, xì đó đó. Nhưng hiểu, chẳng hiểu đó. Cõi biên dịch trạng. Lên cái địa xí hạn này không ạ? Jadi nhìn nhá, tâm địa痛苦，tâm địa痛苦，催裂世界，催裂世界，你傷痛嘅之時候，jadi jika segala sesuatu dah mulai dianggap lo jika penderitaan ya. Sebenarnya anto học qua ya, cái phụ một ngày juga học qua, cái siêu giàu nhưng ngày juga pun min, ngày trăm đồng ngày chọn, ngày chọn ngày juga, sebenarnya ngày chọn ngày chọn tu, chính sự cái phân phối, ngày chọn còn là sẽ có. Phân phối của dưới này mạnh tận. Nghe gọi nào nè. Phân phối đó. Hội dưới này mạnh tận mà. Sẽ phối xin một này mạnh tận mà. Sẽ phối được một này mạnh tận. Karena ke darah daging. Nhớ bị cái như nào này. Saya lihat saya cái xong. Nhớ bị cái nào này. Nhớ cái thiên nào này. Nhớ cái thiên nào này. Bay ngay bị kiểu. Ngay bị kiểu. Ngay bị kiểu ngay sĩ dầu tôi cũng ngay kiểu.
Ngài mới chỗ, sử dụng都不会做，你本来地点是个相同，你本来在食款多人啲，成日啲條件不一樣，眼白含，眼白含等等就呢啲相同，眼分面啊，在列世界嘅，列用真嘅世界啦，你相同係未叫，本來係未叫啊，有時候都眼叫啊。Tapi ngai dihadirkan di dalam dunia ini, ngai ti ngai hemai salah. Dia sang ti ngai salah. Tapi ngapa ngai ti ngai posisi kah apa ngai tahu apa hiyo. Saya tahu ke depannya saya akan pergi kemana. Dan saya juga akan tahu, saya akan betul-betul saya pahami apa yang saya hadapi. Ngai chin pun min. Jadi ngapa saya tidak akan pernah khawatirkan tentang diri saya yang sejak anto sisinya semakin hari semakin saya mengerti inilah tentang pemahaman dunia dan juga pemahaman dalam arti kehidupan. Jadi sebenarnya di dunia fana dia penderitaan itu manusia itu cenderung itu yang kita lewati anto nhìn cái khai lộ cái痛苦cái phân hỷ anto nhìn kinh của lệ sự情. Jadi dengan hiểu thụ tổ lấy cái khai lộ痛苦phân hỷ mày sâu giàu anh bộ đó. Jadi kita anto nhìn ba menyadari ya, tidak menyadari bahwasanya lihat tiemsi untuk bikin ko ya, dia sang saya tiemsi untuk bikin ko ya. Dia ba mình dần dần trong kiểu ya, mình dần dần trong kiểu được vấn đề. Cái hiểu hanya hiểu kinh cổ đó đi đường bản năng nhiệt gì đường bản七百nhiệt gì có cái hiểu của cái khai lộ nhiệt gì như tôi nhìn cái sang hạ chút cái sự kinh của khai lộ nên kêuว่าcái chuyện kinh của cái痛苦cái痛苦cái juga hệ ở trong rồi kéo xa giống hình tapi cái chung tổ cái đâu xa cái chung tổ cái đâu xa cái juga những hiểu biến tổ cái đâu xa đến số mấy ba đây nhiệt gì ba cái chơi trong tận cái cổ tận cái cổ liệt nhiệt gì xí đó ba xí đó tận hai bảy ký phủi đều hai bảy ký phủi đều. Như vậy cái gắn相信的天意，cái相信的天意呢两份，人生富贵kan dia相来轮流。Hari ini untuk diri kamu, mungkin esok hari untuk dia. Besoknya untuk orang lain. Ada lusa dan juga langkat. Ini kan lusa dan juga langkat.
mungkin kedepannya itu segala sesuatu itu akan bergulir pada orang lain. Yang terpuruk itu tidak akan selamanya susah. Yang miskin itu tidak akan selamanya melarat. Yang kaya itu tidak akan selamanya untuk berjaya. Jadi jiu sada bangkokola kikoi de shikai de kêu sa ba mo khuẩn cái kêu đầu xì mà nhìn ngân một kêu sắm sệ nhìn một kêu sắm sệ nhìn juga một kêu sắm thôi cái con đấy điều bản千nhân chung kết của nhị su đó nggak ada nah, cái con đấy điều bản千nhân chung kết của nhị su sai liệt世界啊sai liệt Nam Jong sebenarnya nggak perlu ada yang harus kamu angkuhkan. Tidak perlu ada yang harus kamu hebatkan. Nhìn Phùng aja baik koshi. Hay cái lượng bản千nhân lượng bản千nhân chung kết của nhị suy chùa cổ nè. Cách theo Nga nè. Theo Nga vậy. Theo Nga vậy đó. Hắn mới phân tiêu chuẩn đó. Theo Nga vậy hắn mới phân tiêu chuẩn đó. Theo Nga hắn mới phân tiêu chuẩn đó. Đi xem âm liệu theo Mỹ. Liệu theo Mỹยังเป็นtheo Nga. Lúc hắn mới phân tiêu chuẩn đó. Cà phá đó. Cà phá đó. Khỏe kêu phùng. Kêu chiang. Bạn hay ghi ba. Nhiều bữa nhì cây dặn xong nữa. Dặn ở nhân thống nhất kiểu rồi. Nhiều bữa nhì cây dặn xong. Cây biểu chính. Cây con kì. Nên kêu ghi juga bởi trả lối rồi. Nên kêu đó ghi bởi trả lối rồi. Cái lối trả rồi đó. Cái chí sĩ hẹo đó. Itu he cây chỉ dầu đó itu he một tiếng song ngàn là đúng gì điều vậy tiếng song ngàn đúng gì một cả chén tiếng song ngàn đúng gì điều nhìn này đúng gì nhìn đúng gì tao đi kiếm vui nhiệt hỉ ngay trong hỉ khiến này nè ngay trong hỉ khiến này bởi cái tôi khí gầy rồi nè bởi cái tôi khí gầy anh tôi nhìn
Umpanya soal isong alim lagi di komentar cái như cái pan bộ máy sống sẽ ngay bị cái như còn bay những pan như mình ngày mai sống sẽ tentang bay sống sẽ ngay juga hiểu ngay chưa ya ngay chưa ngay du dịch mood untuk melayani lah umpanya saya mun mai sang saya. Jadi ngay hiểu untuk đây dịch hamo khơi khong memperjelaskan ngay ngay sebenarnya ngin an melepas inginnya ngaji mau juga do holeo ngaji juga mau ngaji juga holeo Iba ngay ba ang sitito tersakiti dia. Karena saking sakitnya diri saya itu, saking sakitnya diri saya ini, sehingga dia menjadi kebal, terasa tidak ada lagi rasa sakit aja. Jadi ngay ba juga kekebalan namanya. Jadi saya komai yang si bercoba. Ini sekong komai dong si dia bagi dia bermasalah dia. Tapi kong ngay dia chiều bị tersakiti mungkin ba ngay may thân ada di toleo yang ngay thân jo anyin so. Malah jo anyin an siang ngay ki punsi ada. Karena ki bởi siang ngay đó ki nhiều ki mau punsi tidak mungkin ki hiểu tahu chut kiat hiểu lu itu punsi kan hanya berarti ki ke siang ngay leo ya ngay sangat merasa bahwa saja dirinya itu adalah untuk diri saya ya Pak. Jiu untuk pungai. Ngai juga xưa xưa cũng hỷ riêng này theo thiên khẩu hắn tôi nhìn đi ngược cái thiên này nè cái thiên nè chỉ hiểu khẩu ngay nè nhưng mà cái tiếng nghe bổn sĩ có lẽ gì hay còn cái thiên này nè cái thiên gì hay còn gì mô cái tí tổ ngay à đấy cái tí tết tổ ngay gì là lũng trên này nè mô bổn sĩ kinh cổ đó để khẩm su lấy khẩu ngay đó để khẩm su lấy khẩu ngay mộtคนthiên hiểu chi ngay nhau vẫn còn là Tuhan itu menguji umatnya menguji segala sesuatu cobaan terhadap umatnya karena dia tahu bahwasanya dia itu mampu melalui sebuah cobaan dan juga ujian. Kalau tidak mampu dia lewati dan juga tidak mampu dia lalui, Tuhan itu tidak akan pernah untuk menguji seseorang
ataupun umatnya di luar dari sebuah kemampuannya. Dapat kawan-kawan. Cái thiên này đó, cái cầm khẩu ngày đó, dính bì rồi đó, dính bì đồ ngày đó, ngay dạ lụng thiên này đó, cái khẩu đồ ngày đó, ngay bụt gì cô lê gì, năn kêu đó, ngay tu hành hiểu đó, ngay hành hiểu đó, hành hiểu tình độ chỉ đã ký phụ à, ngay tình cái giả ký phụ đó, hành hay cái chỉ đủ bên ngày cổ, hành hay cái đó chỉ đủ bên ngày cổ, mê đã đi ngay ngay cái kepandaian, nhưng mà ngày đó chung chó sinh ngay ta đã ada yang kang sih kan, tapi gihan pun sih chỉ lu ngay cổ, alia gi khẩu cái đó, gi khẩu ngay pun sih mua, ngay pun sih có, ngay mấy kang, nên kêu đó, chỉ có ba, ali tu ba, sẽ tận lên nhau sih chen, tapi cuma ba juga jawaban untuk pensikat, saya lihat itu, jadi ngay chỉ độ. Kita punya kan ada cái jawaban. Hari ini saya inilah yang mendapatkan suatu jawaban dari Tuhan aja. Ngasih tahu jawaban dari Tuhan ini. Apakah kalian itu mengerti tentang Tuhan? Tuhan itu ada di mana? Tuhan itu ada di mana? Tuhan itu punya siapa? Tuhan itu punya siapa? Apakah punya Al-Quran, Injil, Jabul, Taurat, Konghucu? Tuhan itu ada di mana-mana. Bagi siapapun orang yang mempercayai, disitulah ada kehadiran Tuhan. Nggak sih sejak kehadiran. Cái Messi đó, Messi nó thần này bảo ở trên. Nhưng mà Ngài sống sinh ra Thiên Chủ đó. Thiên Chủ vẫn hàm độ. Nếu sao bay Thiên Chủ sĩ Thiên Chủ. Nam Mô A Di Đà Phật juga Thiên Chủ. Như bay đến cái Kiểm Trấn Si juga Thiên Chủ juga ya, karena jika menaruhkan jika harapan, tapi ngay bay sudah dia, ngay meyakini dia, karena ngakai jalannya seiring perjalanan saya ini bekerja dan juga berjalan di jalan Tuhan, tidak ada yang perlu saya khawatirkan dengan siapapun. Ngay megang namanya, pagi kan dia juga megang. Bagi lacinya juga megang, bagi mantulangnya juga megang. Kenapa nggak cido? Kayak gitu kan untuk menghargai dan juga menghormati. Tetapi kayak gitu naasnya diri kita itu di tangan dia itu ya, karena itu memang sudah sebuah dari kodrat dan juga takdir Tuhan ya. Jadi ngai ya bersyukur juga mangsit dunia si chen untuk pun ngai juga megong jago, tapi ngai bikin masa tu ngai bikin bagi malaikat pencabut nyawa jangan demikian. Megong penigon nhâm lông á, jangan bikin dia. Dia juga ngerti nhâm lông mau bahasa sih. Kira nggak mention aja nih Tuhan tinggi nesa. Kadang ngay kan hỏi dạ nhìn thổi dong sih, hỏi dạ nhìn thở, untuk mengetahui tentang
hal-hal yang lain. Họ đã nhìn thổi, nhìn chín, nhìn thọ, nhìn nó, mục đích,想法, sinh pháp, sinh pháp, sinh pháp. Để nghe ba, thế mendalami dia sampai sehingga ngay tidak ada ansau dungsi bagi ngay tengah mention dia kita tak langit. Tetapi juga solusi sudah. Jika mereka dalam arti itu diri kita itu jago. Karena saya ini mempelajari ilmu padi itu. Semakin banyak isinya, dia akan semakin merundukkan kepalanya. Dia menganggap segala sesuatu itu tidak akan pernah terjadi apapun. Karena di situ dia mampu untuk mengatasinya. Dan di balik itu, kita ini menghafal sebuah kedati, ilmu kedati itu. Walaupun pohonnya itu ditumbangkan 3 buah sinso ataupun 4 buah sinso yang ditumbangkan sebuah pohon kedati itu, dia itu akan menjalar di bawah tanah itu. Dia akan hidup ribuan tahun. Dia tidak ada pernah itu. Meskipun dia itu bisa hidup di dalam lingkungan apapun. Walaupun dia itu sekalipun dia hidup di dalam rimba-rimba beracun, terkontaminasi. Jika limbah dia. Tapi kisang sudah evawa, anho ya. Jadi ngay siu sudah, ngay bang mekiang. Jadi selagi kita benar, selagi kita ini tidak ada niat buruk terhadap siapapun, kita jangan takut siapapun yang menjatuhkan diri kita. Jin mau ingin kata lo ya. Justru jin juga ingin kata lo ya. Jin ingin kata lo, foi pun nggak sao chot. Chủ Kim ba megang phổ. Chủ Kim dia megang phổ để sau gì. Jadi tu kin punya dah, rasyong je nak. Sikanya dah, mau telepon cido taruh cengeng lah ya. Taruh cengeng ataupun taruh mengharapkan segala sesuatu yang tidak pasti. Jadi kita bukalah suatu lembaran yang baru,
dan juga untuk diri kita, itu merintis suatu langkah-langkah kaki kita itu sebagaimana kita ini melangkah kaki kita ini untuk menaruh sebuah harapan, memperbaiki suasana yang bro ngay chiều ngay xin chỉ kita lebih dekin bunyi dah ngay chiều ngay siang lapang dada gitu ini juga may may tibun hian to lito nyong hini jika makanya ngay chiều antong ini lepaskan ciu mereka itu yang meninggal biarkanlah mereka itu meninggalkan sebuah penderitaannya. Nhìn diệt và ngay chiều, tôi biết mình ra ngay chiều kia nè. Pagi nga jauh siat, pagi nga hung thì chỉ mấy siat, dah. Ngay mấy chiều kia đó gì đó. Đi xong kia này, như thằng ai gọi với sen chồng chọ lại dah. Di saat itu, pagi nga pang kami bersiat, nah ngapang kami kan hansai. Nhưng mà cái chết rất lắng xoáy, 10 岁, ngay hung thì chỉ mấy điều hành to. Jadi sehingga tahu kayaknya jika jauh ya jika melepaskan segala sesuatu di saat itu mereka itu sudah mendapatkan suatu jalan kebahagiaan dan juga lah dia itu melepaskan kikat penderitaan yang dari Ki juga membantu mikrofon dia juga mesti kisah kau jadi sehingga saya jika ada sisi jika mau coba pun kita usah zaman này còn ya jika mới phát sao đó lo nhìn lúc họ lo yang những gì phát sao đó nó lo nhìn ini juga mesti còn lấy tiền bắn nên bố trí gì ngay chỗ đâu ngay chân play đó nah mau chân nó chỉnh chỉ kia đó chúng tôi là chỉnh chỉ kia đó anh tô sự chỉnh sebenarnya mình Ito say cái giọng Ali Tết tổ mấy phiên suy nan gì ấy con trâu ngay xuống hiên chưa hay cầm trên cây khu sĩ chú đã trụng mây sâu đã sâu kỵ minh trận tao mấy chút vậy thứ này phô ghi nặng ngày mạnh bột ấy thọ phải xì như này cầm xì như này coi nó bị gắn xì ấy thọ phải xì như này ấy cầm xì như này
các cô chủ như nào đó cái liền ngắt thở nào bảo à cái nã lấy kỹ thuật của nó nào mang cầm cô cái mang cầm còn cô cái cầm ta thở nào bảo à như cầm ta thở nào bảo như mày xa ngang ngủ trận như sáng sinh mà có nàng hay hăng đủ trận này xếp xăm ký chua ngay hăng trận như bữa gì trong ngày những hăng hoa lại lấy ngay bữa gì hăng trận ở bộ khảo như bữa gì hăng xếp xăm ký chua à ngay bữa gì hăng trận mà sao mà đâu ngay mà như ngay sợ đi mua giờ à sao nhìn một bên đâu ngay mới mẹ nhén nhìn cả mét dong mau saya tidak kacau saya tidak pun saya mengacau diri saya walau pada orang Dayak orang Madura orang Cina orang Melayu siapapun dia tetap saya sikat dia lát gì ngay sau tao nhỉ nó hình như con mày lát gì ngay sau tao chứ sao sẽ tao lao hả mày lát gì ngay biểu miền đó cái miền nó liền cái miền à nhưng mà nó nghe cái mấy ngay siêu chân nhìn à ngay một chân lạ ngay một chân lạ một cái thằng ngay cũng như thằng đó ngay một chân lạ phanh như nó chẳng là một chân Mandula chẳng là một chân một điều nhá mê chuyện đó cái nhà điều thiệt cũng không ấy chẳng là đồ hình mấy chẳng gì mình cũng nhớ điều nhà mê nhìn điều nhà mê nhìn này một bù sinh cái điều nhà mê chi như là cái thiện phố chú cái tuổi trước kia cái thiện phố chú cái chả chẳng cái tầm tuần trước kia tuổi trước kia cái có chân gì
Ngay một phít ngay một hang lũ trần mấy. Ngay càng nhớ sao mày chỉ bày. Mấy ông áp thành phố cho tùy chiêu gì à, như nhiều hảo ngày mấy. Tùy lũ xiang chiêu gì à. Ngay lũ đi cho, ngay lũ đi xoay à. Ngay càng mày chỉ bày. Ngay càng mày kiểu nhà miền đó. Để bên ngay chả chiêu gì à. Đi cho đi à, ngay kiểu. Ngay cứ cái đi cho đâu mày nè. Ngay đi cho à. Ngay kiểu tao ngay đi cho đâu mày. Sao mày một đi cho. Mày thầy bù bạt đi, mày thầy chi bay, mày kiểu nhà miền đó. Sao sự vậy xem. Cái thị bí kia từ siêu gì hả? Cái thị bí kia ra cái cầm từ siêu gì à? Cái khi một phiên coi thì cầm một ngày. Như cầm một ngày, như cầm một ngày à? Cầm một ngày. Không cầm một ngày mấy. Ồ mình nhỉ. Mày láng ấy cho tao tạ mà nhìn cái bây giờ. Ai gọi chẳng lạ. Nhưng mà nó ngay chẳng lạ mấy. Lạ gì nhưng mà ngay chẳng lạ gì mấy. Ngay dịch ít ngay một chút à. Ngay một chẳng lạ. Các lá thảo tốt đồ mù mày yếu thành ngày rồi chứ nè. Mà chẳng như tao đều nhái mấy chi nhỉ. Mấy tổng ní đó cái dịch vụ của tiểu nhái mấy xì thông nhân trong hết. Như còn ngặt dây còn tiểu nhái mấy chi à. Nhớ còn tiểu nhái mấy à. Nếu chuẩn khắp như ổ ngay à. Chuẩn khắp như ổ ngay à, tiểu nhái mấy. Ngay một bữa nhìn hại như nà. Như hàm lát gì tàng ấy à. Như không ai ông ghét thằng nắp bảo chiêu ngoài. Ngay chân mày. Sao tổ sự chín à. Hầu như sự chín à. Như đó tiểu nhái mấy chi nhìn nhông đó. Ngã hàng lùi mấy phần à. Nhưng mà ngã hàng lùi mấy phần xăm ký lăng chua. Shit bao phần cái hàng chuẩn nó. Mày mày hàng chuẩn ngay bút theo sợi. Mà sao cầm còn ngay bút theo sợi. Cái cạc gì lý mãi sợi à. Một điều nhái mấy chi yên đó à. Pokemon kalian semua.
姜咪煮弊，有咩煮我哋一條路中係對超嘢，你咧撩講最咧鐵啊，即係對超嘢必嘅，當係對超嘢，燒當係對超嘢，你鐵全部都鐵，全部鐵啦，你同人鐵啊！你拉同人鐵啊你，你哋有8,000 hectare啊！我對超嘢必嘅啊，我燒到啊！對超đạm超嘅，đạm超chọn嘢。你都屌nhà mấy chi ngon đó, ổ xía, mấy chi bay về, chết xí mà, đó thì muốn thông rồi, cái gerbang, còn đó thì muốn thông cái gerbang mà, là sẽ thì muốn thông gerbang, cái đó dàn này hắn mang hàng chưa là thì muốn thông rồi, như nào, đúng vậy. Yayasan Pemakaman Bakti Sosial Bengkayang, thì muốn thông. Yayasan Pemakaman Bakti, tí mày tiểu nhà mấy chiên đâu, một tiểu sĩ nhà men đâu, không thấy gỡ dặn. Ngay tôi cho bài xí như nào à, ngay cái mày chi bài, ngay tôi bài kiêng à, chính bu giả xí, cắt hạ xí, lý hạ xí cái tôi ăn bài kiêng à. Điều nhà men to mày. Mày cũng tình đoạn kiểu ha các bạn ha. Man xí yếu chùi à. Man xí yếu chùi à đó. Cái cũng sẽ rất có kính chiêu à. Những siêu tí nhìn tao sợ mày xóa.
硬是有时你都晒没啥，硬是有地有晒没啥。有屌nhà mẹ nhìn tiểu nhà mẹ nhìn nhau đó. Một cái cũng rất tiểu nhà mẹ. Bà chị xin nụ mụ. Ya kara babak di muka. Dikit katik. Katik panik asi di muka. Bé hăng là bút theo cái hả? Bé hăng là bút theo cái hả? Ngay đi hả là bút theo bật ghi chua. Chiều kiểu nhà mèo thì tôi nhìn sông tô bông bay ngày hân khéo gầy gì xí bốn nhìn con trông nhiệt tôi xí sông lối có nhìn gia lối mai mi hân mô nhìn cả gia bốn nhí ya may chiều bukit maang kalian semua. Cái sao sih bentuk ngay hang gue behot loh. Các mình nói đấy cái hang lúa ya cái hang hao phụ kiểu như vậy mình hot ngay ba dirintis ada dirintis dari ngakai dari sehedo thaya atau di kantor bupati dia rumah adat ini kantor bupati cái sen phụ dia quay ma chong tiểu cái mấy chi quay ma chong đó thì đó chu kẹo vậy đó.全部太普通嘛，公斤計掉嘅咩知嘅咩知啦，全部冇只人啊，那邊火燒超一下，那太普通嘛，公斤計啊。Nếu em hỏi cái mồ số em hàng lụt chọn à, là hàng lụt chọn nước chọn à, nếu tiệc nhà mẹ chi nhìn ra chén pui như đó, ban dan betapa bahagianya mereka nyanyilah kalian itu, nyanyi aja kalian. Musik kalian mainkan. Kalian ini orang-orang yang happy. Kalian orang-orang yang munafik. Kalian adalah orang-orang yang berlumuran dengan dosa-dosa.
em mới chia ngoài chân vui chẳng thủy như là tiểu nhà mèo nếu sao có nhớ ở đó số chi còn thấy chi bay về à hắn bỏ mẹ nhà mẹ chi à nó tại nó thằng bảo chiêu này cái mũi dạ chán phụ chú kéo theo kéo ừ. Nhà mẹ chi kia là đâu nhất thầy có sách rồi à cái bên đó cái thầy có sách rồi à để nó lại rumah ada kan dia lalai rumah ada rồi cái bên này cái thầy có sách rồi cái trong nhà mẹ chi à trong tiểu nhà mẹ dia lalai rumah ada rồi nhà mẹ chi ở trong trong theo có dạ nó có xăm keo giống thế nào trong của sáu chữ gì hả mà còn như nhỉ sao chi bẹ là nó như đây chút kiểu cái này họ lấy đó chảo chất phôi những cái mông mày đó chảo chất phôi những cái mông mày ấy với những cái lông bằng để chen bu chảo chất phôi như nào chảo chất phôi những nó chen bu cái sộm mông hệt phân nhé một kiểu nhái mẹ chiên đó hăng là ông đi cái chùa tổ sĩ hiện kia ngay mấy phần ba ăn nhận lý hăng lùi mấy phần đó chả xịp cái chùa dính cái chùa từ bút theo thì mấy phần mấy son phần ai chả bị ừ. Ừ. Cái thái sạc của thầy gọi thì bởi vì nhìn nó liêu tỏ bởi vì nhìn cái mệt tay tỏ được không mày kéo theo kiểu xì xa lắn cày đi mua nhìn bộ đi cái cô mày thầy chi bay con nó
的前夫我讲我建议呢，那还没有。Nhớ nhé, nhưng bây giờ ngay moment như nhau cái live mày nó ngay tổ thông là cái tổ thông là nhưng bây giờ ngay moment như nhau hết cái nhưng mày nó ngay hết cái live mày nó ngay tổ thông là nhưng bây giờ bà xin nghe ấy giờ bảo cung đâu đó để sạp sạp thằng mày sạp phải bảo cung à mày chi phải bảo cung là một điều cái mày chi anh đó mày điều gì cái mày bảo cung là một điều liền chọn chẳng mày chẳng mày phải chi bay chẳng mày tiểu nhà mẹ đó sóng tố bông bay ngày hắn kêu cây chi xí vẫn nhìn con trong nhiệt tôi xí sóng lấy cả nhìn cha lối mai mi hắn mô nhìn cả cha buồn nhí nhìn bị tổ chít ca chiều hè mô chán gì ý chẳng chết cả một buồn xì ban kỳ dòng lấy hi ba long ô tăng liang kê lô mì hắn mô nhìn cả ô tăng buồn nhí nhìn sinh thế sang tô khéo chiều tông tô khu chính hệ treo mồ lu nhìn sinh thế sang tô khéo chiều tông tô khu每日車向擠向我度想來向前切來對愛走愛當嘅一條橋我ngay攞以前就聽起㗎啊警察送喺陣ngay攞以前就聽起ngay攞嚟播嚟死啊播嚟先送喺陣啊cái bộ rest nhìn hiểu xuống cái chuẩn một cái hả dạ nữa hằng hằng điều dạ nào này lời bộ rest cái hả nhưng mày chi bay
ngay kinh sát thang này ngay ham gặp Polres nhân số chậm sông lại hướng trên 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 lại tới ngay sau ngay đông hệ diệt theo kéo nên người chỉ vậy đó cái những cái ở đây đó thế mày sủ theo cút mày chỉ vậy ông là chỉ thế mày luyện ly tin là một kiểu nhà mày chiên to siêu lướt bút sang Oli rồi như là ngày lộ Polres á rồi nè như là những con cỏ siêu đó aduh tôi giờ nó không leo đâu tôi chỉ xin bằng liêu ngày sáng xuất hồ tô ký chua kiêng mày chỉ bảy tức là chịu giúp cho anh bút chỉ hàng hả la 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 nhớ sao nhớ sao mạnh bạo á mang để sĩ còn ngày sĩ ngồi nhỉ ngày ba ngắm mạnh thủ á của ăn to liệu bây của ăn tốt bây của chiêu được ngày ba bảy chúng cái được bông bảy như thế Ntar pulang yuk.
Tadi kejaksaan dia. Lấy kejaksaan ini cái cảnh sát thăng cái chỉ cả lọ cảnh sát thăng ấy đấy, chỉ cả lọ cảnh sát thăng ấy đấy. Lấy kejaksaan. Cái cảnh sát vô sợi muộn. Sống lấy hiong lấy mấy kejaksaan. Muốn đi chọn này chi phải không? Mỗi nhân đi chọn. Nó cảnh sát sợi mua mà chi phải nè. Chi phải là cảnh sát mô aktivitas ya. Sợi mua ai cảnh sát à? Sống lấy hiong chín lấy tùy ngay chân ngay đông hề nhìn theo kênh. September Kicu, September Kicu. Ali giờ đang có buka September Kicu à? September Kicu yang sabut siang luhangan dia no. Cái ở Thái à? Chúng là chỉ có một khách nhân chỉ kinh đi vào họ. Thế kinh coi chung phủ là mất hiện qua kinh qua phân mình. Chỉ có ba nó đó chỉ có ba tu biasa aja yang ra. Tapi chỉ có ba sẽ còn cái thang. Chỉ có ba
Besiet ki henti yang. Tapi yang siêu cũng là ho kawan ho. Chứ bởi lũ sống ấy xế rất mô nhìn tì. Hả? Tapi nó đợi chỉ hi happy happy. Chỉ hi santai santai. Kawan ha. Mana ni chỉ hi sose yang đó. Dulu gì mày chậm lối. Hay mua lối gì mày xin mà kan ha. Thế yang thế nào? Nhìn dân nó sẽ yang thế nào? Mua lối gì đó. Kêu xin mạo. Dulu gì mày chậm lối đúng ha. Tapi jika tunggu malah masa hiểu jika bukannya aja han hiểu ti. Jika ada manusia yang kau saat ini, ni kau saat ini kau sampai yang merasakan. Emangnya kau saat ini kau saat cerita me? Kau sampai cerita. Masa hiểu ti na? Masa hiểu cerita na? Bây giờ cerita. Ai jika tentang dia, jika tentang cerita. Ngay bahkan ada. Mereka bahkan atau suatu benda di tadi itu bagi saya itu adalah dia kayak sarapan untuk diri saya. Mày gọi lẽ nhau hiện mày gọi lẽ nhau sang xe. Aduh, ăn cắn không? Thế cái kiểm tra đây mau sẽ bộ ngay được hàm cái xuống này chọn. Yang guys yang tamu wajib lapor tapi mau nhìn cái kita. Cái cháu lý cái xuống này chọn cái kiểm tra. Này siêu hàng lũ chọn. Tapi mau xong con là chống mày là. Nó kẹo roti sẽ được một điệu kẹo mấy chuyện đâu. Hình như mày chỉ bay ở bên kiểu kẹo mấy roti của mày ở shit không? Rất tiền chiên. Rất kiểu kẹo mấy chiên. Mày kẹo roti shit rồi. Tôi sẽ ăn kia. Nhá mấy hồi chứ sang cái chồng kép tổ à, ra game mình tiêm đây rồi. Nếu kêu cô sẽ cũng người như này chồng như mấy chị bay. Như bị ngay cô kêu như này. Ơi, ơi, bro. Kiểu nhà mẹ. Tôi sẽ ăn kia. Thằng tôi sẽ kia.
Bang, kue itu berapa satu? 13. 13.000. Ambil satu aja. Nih. Yang mana? Rasa apa? Itu ada rasa apa aja? Rasa keju, coklat, sosis, Ah, yang keju aja. kacang, yang keju kan? Yang keju aja. Harum ya, baru habis dipanggang ya. Baru. Ya, ambil satu aja. Keju mau yang mana? Kejunya ada 2. Yang ini satu, sama yang ini satu. Keju apa itu namanya? Kalau ini double cheese, kalau ini polo keju. Yang bagus mana? Yang lebih enaknya gitu, Pak. Enak, dua-duanya sih Pak. Aduh, ada, enggak apalah, terserah aja. Bebas Yang ya ini lah. lah ya, baru Ah ya, kita- boleh juga. Iya, Boleh juga. Ah, ya. Oh, di kantong Pak? Ya enggak usah. Biasa. Ambil. Ya, terima kasih ya. Nah, terima kasih. Mấy chiêu này cái sao mày nói cái ăn bằng tự nhiên rồi cả. Mấy máyปั่นที่mặc nhau một bắn lưỡi này. Chứ mày nói cái máyปั่นmột bắn lưỡi đó. Cái mày kiểu cái máyปั่นnữa hả không? Kiểu cái máyปั่นnữa. Dù gì đồ mà bên nó. Ơi. Bê. Ừ. Bang. Pulang mana? Antar saya yuk. Antar saya yuk. Bensin, Nggak ada bensin. Saya isikan bensin. mana ada lagi yang buka pak? Hah? Ada lagi yang buka. Antar saya ke pasar, Pak. Saya Pak, mau pulang jauh di Pak. Pulang mana? Umar. Oh, Lumar. Oh, yalah. Mau pulang pelai dari tempat yang tahu, Pak. Motor saya, Pak, ngejim. Nó kiểu nha mấy cái này còn có bờ mà. Nó sẵn vô su kẹo. Mỗi trận du leo, tức là chỉ bảy dễ leo. Mấy tiểu cái mấy leo hả? Cái chú còn cái mấy tiểu leo. Cái chú còn tụ sĩ khí leo. Cái chú còn cái phổ giống xe phổ leo. Cái chú còn cái cung ô sĩ ứng chuột leo. Nhớ bên bán rồi chú kẹo à? Nhớ bên bán rồi chú kẹo.
bạn xíu xíu à, bạn xíu xíu của sen hình kia. Em khi thông một cái đứa cặp của nó chẳng cứ đi lạiไม่通冇 fit 都將成把chân冇 fit 啊，用時啊，平平平平是冇 fit，我買超嘢冇 fit 啊，咪睇出睇喎，啲咪豬豬腳腳睇出睇啲會來嘢啦，嗱乜，叫人啊行啲嗱乜啲來喎啦，xem sang bật không như này. Lý cái chồng bố mày cho lì là bố mày ghi dụ sẽ thân ngay rõ nhớ thân ghi rõ đấy rồi nhỉ bố mày nhìn thân ngay chồng một 16 kg à bên ngay thân rõ á cái nhìn 6 cả lưỡi Ui, bang, antar saya mau ah, ada motor kah? Không ai mốt kiểu nhà mẹ chiên đâu không nó mày chi bày không ăn thôi ăn tạt gì nhỉ? Biang thằng nào cũng biang nhà mình tàu chiêu nhỉ? Cái mang lấy sẽ không gì, cái mang lấy không gì.
Ngay về cái gì không ấy? Tôi bằng lời không xỉa. Ngay là mất hiểu cái gì không? Ngay tôi mà hành bằng lời không xỉa. Ui. Nhà mẹ lấy đâu kêu chín cái nữa ngay chẳng ai chồng cái đó nhà mẹ chỉ hỏi như kêu bị ngay có kêu như này chồng như vậy chỉ vậy đi bị ngay như có kêu như nào cái mà nó cái xin đâu lui đó cái đó ngay chồng cái đó đó nhà mẹ như bị ngay có kêu như này chồng như vậy chỉ vậy cái mỗi người bọn chồng chăn tia cho nhưng mà mình sẽ may lại bỏ như nào kiểu nhà mẹ cái bạn ấy chơi chồng yêu à chơi nhóm khu gì kìm gas kìm măng đâu à kiểu nhà mẹ như ba bị ngay có kêu như một cái ngày chồng như ngày ba một chồng như những shit vào đó cho tôi hắn bỏng lý đâu lộ chủ mũi như nè bỏng lý đâu lộ chủ mũi bỏng lý đâu phao lộ bịt gì như nè nhà mẹ chi hỏi mấy cái sao cái ổ chạy ngày một bán lưới đó kiểu nhà mẹ chứ bên đó ngày một bán cái lưới rồi đó chán phù chú kẹo kẹo nhà mẹ bị cái cô kêu như nè cái shit phở nó ra bọn lộ chủ mũi như nè bọn bộ lộ chủ mũi này sắp ấy buồn bực chán như nè chứ mình nó cái chuyện mấy phút nữa đó chứ mình nó cái chuyện wow chuyện nhiều trò đó khi thằng cái phải một vết nhái mấy chi rồi cho nên cái chỗ BMW chỗ cái làm một gì nữa cho tôi hắn mua chứng nhận hiệu à cái khi nó lọ khổm hết á chứ còn chết còn bắt à nhưng cái gì chẳng ai luôn